And welcome to the leader training tonight. Chào mừng tất cả các bạn đến buổi leader training ngày hôm nay ạ. Alright. Okay. So you're ready now? In this meeting, we will have two sections. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ có hai phần. The first one is me. Nhưng đầu tiên, The second one is leader training by the great Bobby. đầu tiên sẽ là phần của tôi và sau đó là phần của người upline thật tuyệt vời của chúng ta, đó là Bobby. Okay. So be sure that you stay to the end. Hãy chắc chắn rằng các bạn ngồi đây. The first session I will talk about is about our update Forever and a Global Family. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về những cái gia đình Forever and Day toàn thế giới chúng ta. Do you know what is global family? Các bạn có biết cái từ này không ạ? Từ gia đình. We have many businesses around the world. Chúng ta có rất là nhiều những người đang sống trên toàn thế giới này. Vietnam is one of them. Việt Nam là một trong số quốc gia đó. And we are updating. Actually, I just came back from Australia. Và tôi chỉ vừa quay về từ Australia, ở từ Úc. Do you want to see how Amway and Forever and a Day doing in Australia? Các bạn có muốn thấy được Amway ở Úc như thế nào? Yeah, we do. So first, I will introduce myself so people don't know me. Thì I will introduce myself. đầu tiên tôi sẽ giới thiệu bản thân mình một tí. My name is Eric. Tên tôi là Eric. And I graduated from International College in Thailand. Tôi tốt nghiệp từ một trường đại học quốc tế ở Thái Lan. I've been working my own business, taking the students from Thailand to the White House for 7 years. Thì tôi đã làm công việc kinh doanh tự của riêng bản thân mình là công việc đưa du học sinh tại Thái Lan qua Mỹ. I encountered a problem. I closed my company. I became a manager in two different companies. Thì tôi sau đó là tôi đã đóng cửa công ty mình và trở thành một cái người quản lý cho một công ty truyền thông rất là lớn tại Thái Lan. The biggest retailer in Thailand. Cái công ty lớn nhất về truyền thông tại Thái Lan các bạn. And the other one is Ford Motor Company, Asia Pacific and Africa region. Và tiếp theo đó là một công ty khá là lớn nữa, tầm cỡ châu Á. Okay, I would like to thank you two people. Tôi muốn cảm ơn hai người Who invited me and teach me to the business. Người đã tạo cảm hứng cho tôi và đã mời tôi cái công việc này. The first one is my best friend. Người đầu tiên là người bạn thân của tôi. Will and Christina. Please give a big applause. Thank you. Will và Christina. Hãy cho Will và Christina một tràng tay các bạn ạ. The second one is who made me myself today. Và người thứ hai là cái người đã làm cho tôi trở thành con người như ngày hôm nay. The leader I will follow until I die. Cái người lãnh đạo mà tôi sẽ theo đến khi nào tôi chết các bạn ạ. Bobby and Uchi, give them a big applause. Okay, we just start because time is running out. The first thing I would like to share with you is because I want you to see the world. Và tôi muốn cho bạn thấy điều này bởi vì tôi mới bạn nhìn thấy cái thế giới ngoài kia như thế nào. Some of you who started business first month, raise up your hand. First month. Ở đây ai tham gia công việc này tháng đầu tiên? Proudly, first month, because next month is going to be second month, first month. Okay? Thứ nhất cái tháng đầu tiên các bạn. Not more than 6 months. Not more than 6 months. Ở đây ai không nhiều hơn 6 tháng ạ? Okay, not more than 6 months. The people who are working with Amway for 1 year. Ở đây ai khoảng chừng một Not more than 1 year, raise up your hands. chưa tới 1 năm ạ? Leaders, all the leaders, give yourself a big applause. Hãy tên tất cả những bạn đã tạo ra một tràng tay các bạn. So, this is on the plane, right? You can see that this is Thailand, and that's Vietnam, and that's where we went to, Sydney, Australia. Thì đây là cái màn hình trên Thái Lan, chúng tôi từ Thái Lan bay tới Úc là Sydney các bạn ạ. Forever and a leaders, and actually our partner also, we go around the world to see the opportunity and make Amway possible. Tôi và nhóm của tôi là nhóm Forever and Day cùng những người bạn khác đã bay vòng quanh thế giới này để cho mọi người thấy cái cơ hội kinh doanh Amway. Just like when we came to Vietnam the first day. Cũng giống như là tôi tới Việt Nam lần đầu tiên. No one do Amway with us in Vietnam. Không ai làm quen cùng với tôi ở Việt Nam. See how many people today. Và bây giờ bao nhiêu người ở đây rồi ạ? Because of you, this happened. Bởi vì các bạn mà điều này đã xảy ra các bạn ạ. So we went to Australia with same belief. Và chúng tôi đến Úc với cùng một cái niềm tin That with our quality, bởi vì cái giá trị của chúng tôi with Forever and a Day team, cùng với những cái người bạn Forever and Day, with Amway, cùng với Amway,
everything is possible. Tất cả mọi thứ đều có thể xảy ra. Next please. So we around Sydney, Australia. Và chúng tôi đã đến Sydney, Australia. Two people went this time, which is me and Nuchi's Bobby's wife, executive dama, Nuchi. Và tôi cùng với Nuchi là vợ của Bobby. Next please. And the first thing we do, we find a place to sleep, okay? Và điều đầu tiên là chúng tôi tìm nơi để ở. That's our two leaders in Australia. Đây là cái nhóm của chúng tôi ở Úc. They lived in Australia at that time. They lived in Australia for more than 7 years. Thì những người này là những người bạn Thái Lan và đã ở Úc phải được 7 năm rồi. They own a cafe in Australia. Họ sở hữu một cái quán cà phê ở Úc. And you know what has in common for the leaders around the world who doing Amway? Và các bạn biết cái gì mà giống nhau ở tất cả những người leader ở trên toàn thế giới không ạ? Next please. You know what common? They use Amway products. Đó là họ dùng sản phẩm của Amway. They use protein. Họ dùng protein. They use vitamin C. They use diabetes. They use so many things. Họ dùng rất nhiều sản phẩm của Amway. Okay, you'll see the pictures coming up soon. So, in common, to make this business possible, you need to understand your own products. Cũng giống như vậy, nếu các bạn muốn công việc này có thể thành công, các bạn phải tự hiểu được cái giá trị của sản phẩm như thế nào. There's a sense of product using in many types of products. You may use it as your customers, but this one we use as we own it ourselves. Thì có rất là nhiều sản phẩm mà các bạn dùng giống như là người tiêu dùng, nhưng ở đây chúng tôi dùng như một người chủ của sản phẩm đó. Same. Because they want to know how the product's better than other brands. So they have to understand, they have to use it, they have to experience themselves. Bởi vì chúng tôi muốn hiểu cái sản phẩm này nó tốt hơn sản phẩm kia như thế nào và nói cho những người bạn của chúng tôi biết, cho nên tôi dùng sản phẩm đó từ bản thân mình. That's the water purifier Spring by Amway, the best one in the world. Đây là cái sản phẩm máy lọc nước tuyệt vời nhất trên thế giới. Air purifier, atmosphere, the best one in the world. Cái sản phẩm máy lọc không khí tốt nhất trên thế giới của Amway. And what we do when we do Amway? Và chúng ta làm gì khi chúng ta làm Amway ạ? We sponsor people. Chúng ta bảo trợ người. We don't know them. Chúng ta không biết họ. But when we sponsor them, we become friends, right? Nhưng khi mà chúng ta bảo trợ họ, chúng ta có những người bạn đúng không ạ? A lot of you here don't know each other before Amway. Rất nhiều người ở đây không biết nhau trước khi làm Amway. Now you become good friends. Yes or no? Bây giờ tất cả các bạn là những người bạn tốt, đúng hay không ạ? Did Amway a big applause for that? Hãy cho tôi một cái tay các bạn ạ. This person is this guy. He is from Lebanon. You know Lebanon? Đây là cái người bạn đến từ Lebanon. In my life, Trong cuộc đời của tôi, I never dream of having a Lebanese friends before. tôi chưa bao giờ nghĩ rằng tôi có một người bạn ở Pháp giống như vậy. I cannot imagine myself, catch a plane from Bangkok to Lebanon. No way. Tôi chưa bao giờ nghĩ là tôi sẽ leo lên chiếc máy bay và bay tới Lebanon. Any of you here want to go to Lebanon? Ở đây ai muốn đi tới đó à? Because of Amway, we have Lebanese friends now. He's very good. He's really nice friend. Next, please. Bởi vì Amway chúng ta có rất nhiều những người bạn mới. This another our active person in IBO, in Australia. He is a head chef. He's a head chef. Thì cái người này là cái người chủ đầu bếp. He works so hard as a head chef for more than 9 years in Australia. Anh ấy làm việc rất chăm chỉ như một người đầu bếp ở Úc đã 9 năm rồi. And you know what's so good about Australian? You work hard and you earn a lot of money. Các bạn biết ở Úc có điều gì tuyệt vời không ạ? Các bạn làm việc chăm chỉ, các bạn sẽ nhận được rất nhiều tiền. But in the same time, the cost of living so high. Nhưng cái tiền, cái mức sống của người đó cũng rất là cao các bạn ạ. So they have to work double to be able to stay in Australia. Nên họ phải làm việc chăm chỉ gấp đôi nếu mà muốn sống ở Úc. So same here. Cũng giống như vậy ở đây. What you have in common? Các bạn có điểm chung gì ạ? We work hard. Chúng ta làm việc chăm chỉ. Right? Đúng không ạ? Just want the next tools, the better tools to work with. Chỉ cần một cái công cụ tốt hơn để làm việc thôi. That's the area where we work. Đó là cái nơi chúng ta đã đi bộ. And next thing we do home meeting. Và sau đó chúng tôi làm những cái buổi hội thảo tại nhà. We start in Thai. Chúng ta bắt đầu ở những người bạn Thái. Yes, they're all friends and we work there and they like Amway, so we start working on this group. Họ là những người bạn của tôi và tôi bắt đầu làm việc từ những người này. When we go there, they cook for us. That's a good thing. Khi mà tôi tới đó thì họ nấu ăn cho chúng tôi.
thôi, đó là một điều rất tuyệt vời. We do the same, sponsoring, clearing them, answering objections, everything we teach them. Tôi làm tất cả những cái gì mà tôi làm ở đây cùng các bạn. And sometimes we do rally, right? Rally. Và đôi khi chúng tôi sẽ làm những cái buổi hội thảo giống như là chúc mừng những người mới. So this group become active. This group become active. Và cái nhóm này trở thành những cái nhóm hoạt động rất chuyên nghiệp. Next group. From this group, they start to calling, making calls, and appointment a lot of people. Thì ở đây chúng tôi đang bắt đầu gọi điện thoại cho rất là nhiều người. Executive Diamond, Emerald, any do the same. EDC, Emerald, tất cả mọi người đều làm những công việc giống như nhau. You just join today, you do the same. Các bạn tham gia ngày hôm nay, các bạn cũng sẽ làm như vậy. That's what makes Amway Miracle keep going and going and going in 50 more years already. Những cái công việc này làm cho Amway toàn cầu đã phát triển được khoảng hơn 50 năm rồi các bạn ạ. From this simple concept and action, từ những cái khái niệm và những cái hành động rất là đơn giản này, we have meals after meals together, so we make more friends. And these two, I want to show you, they're from Taiwan. They are Taiwanese. Thì hai người này tôi muốn nói các bạn, hai người đến từ Đài Loan. In Taiwan, so many groups, right? Ở Đài Loan rất nhiều nhóm đúng không ạ? Vanessa and Vietnam is Generation Y also. Nhưng những cái người này là những cái thế hệ trẻ. Their upline is a crown, you know, crown 18 platinum, a crown. Before crown master, he's a crown. Thì cái người upline này là crown, là cái người được 18 nhánh hay là 21%. 80 years old. 18 tuổi. 80 years old. 80 tuổi các bạn ạ. 80 years old, okay? 80 tuổi rồi các bạn. He's a grandpa. Ông ấy giống như ông nội rồi. He's become crown since he was 48 years old. Ông ấy đã trở thành crown khi mà ông ấy chỉ có mới 40 tuổi. So he has been living a crown life for more than 40 years already. Thì ông này đã sống cái cuộc đời của một người crown được 40 năm rồi. Back please. And they don't have the way to do it, so they fly. Actually, they flew from Taiwan to Australia just to see how we do things. Thì bởi vì những cái người này không biết cách làm như thế nào nên họ đã bay từ Đài Loan tới Úc chỉ để thấy cách mà chúng tôi làm việc như thế nào. How good it is! Tuyệt vời như thế nào các bạn? They just want to follow a good way, and they try to find a partner, and they don't know what to do. So they flew from Taiwan to Australia just to see how we do things. Họ là những người rất muốn thành công trong công việc này và họ không biết cách nào. Họ đã người bay từ Thái Lan và từ Đài Loan tới đây và chỉ nhìn thấy chúng tôi làm việc như thế nào thôi. Big dreams, you will be diamond for sure. But that's a big thing. Những người có giấc mơ lớn, những người này chắc chắn sẽ là diamond. And this wonderful lady, Và cái người phụ nữ tuyệt vời này, she's Vietnamese. cô ấy là một người Việt Nam. Mine is my friend. I sponsor her here at Vincom several months ago. Thì cái người bạn của tôi đã bảo trợ cái người này tại Vincom. And when I go to Australia, I don't have friends, right? So I post on my Facebook. I'll go to Sydney, anyone will be there. Let me know. Thì cái người tôi tới Sydney mà tôi không có bạn, tôi đã lên Facebook và nói là ai ở Sydney hãy cho tôi biết là đang ở đâu. And she replied, "Hey, I'm in Sydney. What a coincidence." Thì cái người này đã trả lời và ủa, Sydney hả? Tôi cũng ở đó. So I tried to follow up her here in Vietnam. So many times she's busy. Thì tôi đã cố gắng theo cái cô này khi mà cô ở Việt Nam nhưng mà cô ấy bận rất là nhiều lần. I sponsor her in Ho Chi Minh City, Vietcom. I follow up her in Sydney, Australia. Thì tôi đã bảo trợ cái người này ở tại Vietcom, thành phố Hồ Chí Minh và tôi sẽ không có nói cho tới Sydney luôn. In Amway, you can work everywhere. Seriously. Trong Amway bạn có thể làm việc ở bất kỳ nơi nào. You cannot see me now. Which country you will go to? I will go there and follow up you. Bạn cứ nói để bạn đi đến đất nước nào tôi sẽ theo bạn tới đó luôn các bạn ạ. So always pick up the upline phone, okay? Otherwise they'll follow you. Cho nên hãy trả lời điện thoại của người upline của mình nữa nha. Okay? So she understands more about Amway, and that she introduced her boyfriend, who's Hong Kongian, live in Australia, for me to sponsor. Thì cô gái này đã hiểu về Amway là gì và sau đó cô giới thiệu người bạn trai của mình là người Hồng Kông cho tôi để giới thiệu công việc Amway. So you see, from A to B, maybe nothing, but from B, you have no idea who they will lead us to, right? B, C, D, F, G, H, I, J, K, you know, like maybe they bring a lot of people. Thì các bạn thấy không, từ A tới B thì không có gì xảy ra cả, nhưng mà từ B cho đến cái gì các bạn không thể biết được đâu. So put more effort in your friends, trust them. Cho nên
nên các bạn hãy tin tưởng những cái người bạn của mình. And we start doing home meetings, product demonstrations, the same. Và sau đó chúng tôi làm những cái công việc bảo trợ như nhau. Same thing, right? Just like I show you, Hawaii, Taiwan, US, Australia, Thailand, Vietnam, same, no secret. This is the secret. Thì đây chính là cái bí mật, cái bí mật thành công đó các bạn ạ. Tất cả mọi nơi đều làm việc giống với nhau. The secret is how many photos of this you have. Cái bí mật là các bạn có bao nhiêu tấm hình như thế này. 3 months, 2 photos, nothing to do. 3 tháng, 3 tấm hình, không có gì cả. 3 months, 100 photos, you should become platinum already. 3 tháng mà có cả 100 tấm hình, các bạn phải là platinum rồi. Alright? Đúng không ạ? Okay? Đúng không ạ? Yeah, okay. Next please. And you see people around the world have different things, dreams. Và các bạn thấy không, con người trên toàn thế giới đều có giấc mơ. Here he says, Amway's travel notes. Thì ở đây các bạn có thể thấy rằng Because he wants to travel around the world. nhật ký du lịch Amway. Next please. And that we bring, we went together to some cafe, we sponsor some people. Next please. Indian actually. And that is another guy, he is from Hong Kong, living in Australia. And Vanessa, remember, from Taiwan, right? From Taiwan. So they speak Chinese, right? Because some of you speak English and Chinese, Vanessa speaks English and Chinese, we are Thai and English, right? We don't speak Chinese. So let the Chinese people talk together. Thì các bạn thấy không, cái người này là một cái người Hồng Kông và cái người bạn nữ phía bên này là người Đài Loan, cho nên tôi để những cái người nói tiếng Trung nói chuyện với nhau. So Vanessa sponsors me in Chinese. Cool. Cái người này đang bảo trợ bằng tiếng Trung các bạn ạ. And Nico become exciting. Then he start to work. Và cái người này cảm thấy rất là tuyệt vời và ông ấy bắt đầu làm việc. And once you do it, remember, it's not how great you can sponsor, how great you can do demonstration of the product. It depends on whether they can do it too. Không quan trọng là các bạn làm sản phẩm, làm bên ngoài sản phẩm tốt như thế nào, bạn bảo trợ người tốt như thế nào, mà quan trọng là cái người kia cũng có thể làm được nó. So you work with the people who want to help themselves first. Nên các bạn hãy làm việc với những cái người nào mà muốn tự giúp bản thân mình trước. Sometimes you say, oh, Eric, I have so many friends who want to work out there. How can I help them all? You work with the people who can do the work also. They are willing to do the work. Thì nhiều người mà nói là tôi có rất là nhiều người bạn cũng muốn làm quay chung với tôi, vậy giờ tôi làm với người nào trước? Thì các bạn hãy làm cái người nào mà sẵn sàng và muốn thành công trong công việc ăn quay này. We set up another home meeting for the products. Và sau đó chúng tôi có những cái buổi hội thảo tại nhà. And we also have them listing the names. Và sau đó tôi giúp bọn họ ghi cái danh sách tên ra. Anyone list the name already? Raise up your hands. Ở đây ai biết danh sách tên của mình rồi ạ? Raise up your hands. Higher. Giơ tay cao lên nữa ạ. People who don't raise your hands, look around. No, don't put down. Okay. People who are not raising your hand, look around. How many people can do it? Thì ở đây ai chưa làm được cái danh sách tên hãy nhìn xung quanh coi bao nhiêu người đã làm được nó rồi các bạn. So it's very common skills. Here's the name, call them, sponsor. Thì đây là một kỹ năng rất là bình thường thôi, các bạn chỉ cần ghi tên ra và gọi điện thoại cho họ và bảo trợ thôi. On the floor, sitting table, doesn't matter. We just give them a knowledge so they can do the same. Next. Thì đây chúng tôi chỉ cho họ một cái kiến thức để làm những công việc giống nhau. Same. Okay. Vietnam, Australia. Next. Now we do more home meeting. A person who are active now start inviting more friends. You know. Next. So just want to show you how we work. You know, around the world is all the same. Thì đây là cách mà tôi cho các bạn thấy rằng chúng tôi làm việc trên toàn thế giới như thế nào. Sponsoring another person, and then here, Vanessa flew from Taiwan. Just ask for 20 minutes to ask how she can grow her business in Taiwan. Just 20 minutes. Fly to Taiwan just for that. Thì cái người này đã bay từ Đài Loan đến đây thì để xin 20 phút hỏi làm cách nào để phát triển công việc kinh doanh của cô ấy. And now she start working with us too, sponsoring a Chinese. Và ấy cũng có bắt đầu làm việc bảo trợ những cái người những cái người Trung Quốc. Okay, that's the view of the place. I just want just pass it. A lot of photos. Okay, so more home meetings after home meetings after home meetings after home meetings. So you see that actually there's no secret at all. And you start today, you can do just like us. Thì các bạn có thấy không ạ? Tất cả những công việc này nó không hề có bí mật gì cả. Nếu ngày hôm nay các bạn hãy làm việc giống như tôi đang làm. Now the group become bigger, right? Và cái nhóm trở nên lớn hơn, đúng không ạ? Thai, Hong Kong, you know, and we have a new guy from Vietnam. Và tôi có một cái người bạn mới nữa cũng từ Việt Nam. He
he went study. He goes study in Australia for bachelor degree. But he grew up in Australia. No, he grew up in Russia. Sorry. Vietnamese grow up in Russia, come to study Australia. Thì cái người bạn của tôi là một cái người bạn Việt Nam đã lớn lên ở Malaysia và sau đó tới Úc để học cái bằng đại học của mình. So you see all the work, we go there. No matter if you are one more success, you have to work the same. Thì không quan trọng là các bạn là ai mà các bạn giàu như thế nào, nếu bạn muốn thành công các bạn phải làm việc như nhau. So if these pictures go on and on, see how much we work during 1 month in Australia. Các bạn thấy không, những bức hình này tiếp tục và các bạn có thể thấy là tôi làm việc như thế nào trong vòng 1 tháng ở tại Úc. This one is the new diamond from South Africa. He become a guest speaker for National Convention in Australia. Thì những cái người này là những cái người đã thành công ở tại châu Phi và tới để trở thành một cái người khách mời. Same, working. Bạn thấy không ạ? Làm việc. And that's the National Convention. See how many people there. Go on. Next. That's the new moving up in Australia. All new 12%, 15%, 18% on the stage. Thì đó là cái buổi tưởng thưởng dành cho những người mà mới 12%, 18%. And from National Convention, back to do the same thing. Và sau một cái buổi hội thảo lớn toàn nước rồi thì chúng ta quay về làm những công việc giống như nhau. There in Australia, there are National Convention is 3 days. Okay, you have to go there, come back, go there, come back, go there, come back 3 days. Okay, so you see. And there's Australian, native Australian. They also sponsoring people. The same thing as we did. Thì đây là những cái người Úc cũng làm công việc như các bạn đang làm. Confirm it. Start doing it now. That's no secret. Just sponsoring, demonstration products, bring people to meeting. That's all the 3 things you need to do. Không có bí mật gì đó các bạn ạ. Hãy tiếp tục bảo trợ và hãy làm demo đi các bạn. Right? And that's we have concert, everything in there, and that's new people. You know, they enjoy the meeting. So bring people to the meeting is also a big secret. Thì mang người tới những buổi hội thảo cũng là một cái bí mật rất lớn. And this guy, he's only 23 years old. He's about to become new 20% in Australia also. 23. Thì cái người này là cái người 23 tuổi chuẩn bị trở thành 21% tại Úc các bạn ạ. Okay? And this is the new game also. This market is 40 years old already. Still a lot of people moving out, still a lot of people, still a producer, still a lot of people become new pins in Australia. Thì đây là một người đã đạt được rồi và cái thị trường đã được 40 năm rồi và vẫn tiếp tục phát triển các bạn ạ. Think about Vietnam, you're only 5 years. How big you can grow? Hãy nghĩ về Việt Nam, các bạn mới 5 năm thôi các bạn phát triển được tới đâu ạ? This one, she's about to become a new diamond in Australia. Her name is Tamsin Sala. She's only 24 years old. Cái người này 24 tuổi và chuẩn bị trở thành diamond tại Úc các bạn ạ. Who's around 24, 25 years old or something? Ở đây khoảng ai mà khoảng chừng 24, 25 tuổi các bạn giơ tay lên được cho mình không biết không ạ? If you work very hard, you can be diamond too. Nếu các bạn làm việc chăm chỉ, bạn cũng có thể làm được. Okay? Give yourself a big applause. Hãy cho bạn một tràng tay ạ. I just want you to see the environment, the atmosphere about it. And that Bobby is phone in, you know, like Skype. You know Skype? Thì các bạn biết không, đây là khi Bobby nói chuyện qua Skype với chúng tôi. Bobby was in Hawaii. I don't know where you are. Where were you? You know, like he's been everywhere around the world. So Bobby is somewhere in the world, okay? Calling in to Australia to meet with the Thai leaders there. Tôi cũng không biết là Bobby đang ở đâu trên thế giới nữa, nhưng mà gọi để gặp chúng tôi tại Úc. And they do the same. They are calling. Now they are calling. Home meeting. Calling. Và bây giờ họ đang gọi điện thoại để mời người tới đó các bạn. Everyone listen name and call. Tất cả mọi người đều ghi cái danh sách tên ra và sau đó gọi. And while I'm working in Australia so hard, you know, there's my phone ring. Back, one picture. My phone ring and then I search my mind. Then my girlfriend sent me a pictures of her sister work. This one. So while I'm working in Australia, in Thailand, they do the same. Thì khi mà tôi làm việc thì cái người bạn gái tôi gửi với tôi tấm hình. Khi tôi làm việc tại Úc thì người bạn gái của tôi cũng đang làm việc ở Thái Lan. And this is the schedule. You see how many works per day we put in. Thì các bạn đây thấy đây cái lịch của tôi và các bạn thấy là tôi làm việc bao nhiêu các bạn? 10, 11, and actually we have 12. The new one, 12, 1:30, 3, 4, 8. That's one day. Có thể thấy là từ sáng cho tới chiều trong vòng 1 ngày các bạn ạ. This is still empty, right? Wait until the end, okay? You'll see. Cái này vẫn là trống, các bạn hãy chờ đến phút cuối cùng. All these features, you won't see anything else except the work.
Okay? Don't expect any fancy things. We only go there to work build the business. This guy is the Vietnamese, growing up in Russia. Nick. Thì đây là cái người mà tôi nói là đã sinh ra tại Nga. See, more work. Các bạn thấy rất là nhiều việc hơn nữa. Because we have limited time, we have to use this very wisely. We have to work very hard. Bởi vì chúng tôi phải làm việc rất chăm chỉ. Before it was empty, right? Now start to pack. Thì lúc trước nó đã rất là lúc trước nó rất là trống đúng không? Bây giờ bắt đầu có những cái công việc bỏ thêm vào. You can continue looking at it. Work. Đúng là cũng làm việc. Almost full now. See? Almost full one day. Gần như là hoàn toàn không có điều. Okay? So the message I want you to give you tonight before Bobby is coming up on stage is that trust Amway. Một cái điều mà tôi muốn nói các bạn một điều rằng hãy tin Amway. Because Amway is simple tools. Bởi vì Amway là một công việc rất amazing result. Nhưng lại có một cái kết quả tuyệt vời. If Amway require you special skills, nếu Amway đòi hỏi bạn một cái skill đặc biệt, một cái kỹ năng đặc biệt, you have to ride a bicycle with, like empty hands. Don't touch the motorcycle and run it 120 kilometers. Then you can do Amway. Then no one can do Amway. Nếu mà Amway đòi hỏi các bạn phải chạy một chiếc xe phân khối lớn 120 km/h và không đủ những chiếc xe khác thì đó là một việc rất khó, sẽ không ai làm được. That's the new artistry, and that is my wife. Và đây chính là vợ tôi. I work in Australia. Her birthday is on the 30th of October. Her birthday. I work in Australia when her birthday is coming up. Thì tôi đã làm việc ở Úc khi mà cái sinh nhật của cô ấy tại Thái Lan. And do we feel sad? Các bạn có nghĩ là tôi cảm thấy rất là buồn không? Who wants to be with your girlfriend or boyfriend when their birthday is coming up? Raise up your hands. Ở đây ai muốn ở cạnh bạn trai bạn gái mình khi mà sinh nhật của họ tới à? Me too. Tôi cũng vậy. But if we cannot be together, is that a problem? Nếu mà chúng tôi không được ở cùng với nhau thì có vấn đề gì không? Because we know we will travel around the world together. That's for her birthday, right? Bởi vì tôi biết được rằng tôi sẽ được đi du lịch vòng quanh thế giới cùng cô ấy. So we keep working. Cho nên chúng tôi cố gắng tiếp tục làm việc. You can open it slowly so they see all the words in one month. That's our leaders. That's the Egypt. He's from Egypt, mommy. Các bạn biết người này đến từ Ai Cập các bạn ạ. So many diverse culture there. And they do the same. And with people smiling, positive, kind, hardworking. Thì các bạn thấy họ làm những công việc giống như nhau, những người ăn quay rất là tích cực và lúc nào cũng mỉm cười. When Nick started the business, remember Nick, the Vietnamese who grew up in Russia, he started listing the names. Thì các bạn thấy không, cái người Việt Nam đã sinh ra ở Nga thì anh ấy biết ra một cái danh sách tên. Some in Vietnam, some in Melbourne, some in Sydney, some in Russia. Rất là nhiều người thì ở Việt Nam, người thì ở Sydney, người Melbourne, người ở Nga. Now the group become bigger, we teach them more. Vì cái nhóm này càng lớn hơn và chúng tôi làm việc nhiều hơn. I want to stop with this picture. Tôi muốn bắt đầu với cái tấm hình này. They are just like us. Họ cũng như tôi. Vietnamese, Hong Kongian, Bangkok, Thailander, I don't know, Chinese, a lot of people. Rất là nhiều người Hồng Kông, người Thái Lan, người Đài Loan, người Việt Nam. You see how they start? Các bạn thấy họ bắt đầu như thế nào không ạ? Wait until one more year, you see how change it will be. Bạn hãy đợi một năm nữa thôi và các bạn sẽ thấy được họ thay đổi như thế nào. When we first came here to Vietnam, this is about the group we actually have, right? BP leaders, just like this, like not more than 10. Các bạn có biết là khi mà chúng tôi bắt đầu đến Việt Nam thì cái nhóm chúng tôi cũng như thế này, không nhiều hơn 10 người. And we are still thrilled, looking at the numbers of people in this room. Every time we keep getting bigger and bigger and bigger, months after months. Thì các bạn có biết không, tôi nhìn thấy cái số người trong cái phòng này ngày càng tăng lên hàng tháng các bạn ạ. You know the secret I want to tell you tonight? Các bạn biết một cái bí mật của tôi nói các bạn ngày hôm nay. Out of Vietnam, the country that have the most population of Vietnamese, only two countries. Ở ngoài Việt Nam, cái đất nước mà có cái tỷ lệ người Việt Nam sống nhiều nhất chỉ có 2 nước thôi. US, Mỹ, right? And Australia. Và Úc. And now we have a system in US. Và bây giờ tôi đã có một cái hệ thống tại US, tại Mỹ. And now we have a system and the leaders in Australia. Và bây giờ chúng tôi bắt
đầu có những cái hệ thống tại Úc. And that's how you can have a business around the world with forever and a global family. Đó là cái cách mà các bạn có thể có được cái công việc kinh doanh vòng quanh thế giới cùng với nhóm Forever Day. Dream big, okay? Mơ lớn các bạn ạ. Dream bigger. Dream bigger. Lớn hơn các bạn ạ. I love one word Bobby used to say. Thì tôi nhớ một cái điều mà Bobby đã nói với tôi. If Vietnam is not your home anymore, Nếu Việt Nam không phải là nước cái ngôi nhà của bạn nữa, what if the world becomes your home? bởi vì cái thế giới đã trở thành nhà của bạn, Vietnam become your bedroom. thì Việt Nam trở thành cái phòng ngủ của các bạn. Would you wake up in the morning and walk out of bedroom sometimes? Các bạn có thức dậy vào buổi sáng và đi ra khỏi cái phòng ngủ của mình một khi nào đó không? If Australian is your kitchen, Nếu Úc là cái nhà bếp của các bạn, oh yes, Australian have so many good steaks, you know, like lamb, beef, so good, okay? thì không biết ở Úc thì có rất nhiều những món ăn ngon. You want to walk out of Vietnam, go to eat steaks in Australia, in your kitchen? Các bạn có muốn thức dậy ở Việt Nam và tới Úc ăn những cái món ăn rất tuyệt vời không ạ? Trong cái nhà bếp của mình. Maybe go watching TV, basketball in US. Có thể là đi coi phim hoặc là đi xem bóng rổ ở tại Mỹ, Your living room, trong cái phòng khách của các bạn, right? đúng không ạ? Not only in Vietnam, you should stay, okay? The world is big and you should be everywhere. Thank you so much for tonight, for me. Không chỉ ở Việt Nam mà các bạn ở toàn thế giới, các bạn là cái thế giới này rất rộng lớn. I want you to take a deep breath, deep breath. Tôi muốn các bạn thở thật là sâu. Okay, the moment has come, okay? Ready? Cái thời khắc đã tới, các bạn sẵn sàng chưa? Because you are about to meet Executive Diamond. Thank you. Oh, okay. Sorry. Because you guys are so special, we have something to show you. Bởi vì các bạn rất đặc biệt cho nên tôi có một món quà đặc biệt dành cho các bạn. Let's see this together. Thank you so much. Hãy xem cái đoạn clip này cùng với nhau nhé các bạn. Ready? Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng chưa? Close the light.
Good evening. Chào buổi tối các bạn ạ. It's a big surprise to see you all here in the leadership meeting. Thật là ngạc nhiên khi được gặp các bạn ở đây trong cái buổi training dành cho leader ngày hôm nay. In fact, a lot of us here, we already know each other. We are brothers and sisters here. Thì thật ra tất cả nhiều người ở đây chúng tôi đã biết lẫn nhau rồi và chúng tôi là những anh chị em rất là thân thuộc với nhau. Do you know today marks our anniversary of our efforts in Vietnam of 1 year anniversary? Các bạn có biết là ngày hôm nay là cái ngày kỷ niệm 1 năm những cái nỗ lực của chúng tôi tại Việt Nam không ạ? I came here first time in Vietnam was May 2008 when the market opened. Thì tôi đến đây lần đầu tiên khi tháng 5 năm 2008 khi thị trường vừa mới phát triển. I came alone. Tôi đến đây một mình. I was Emerald by the time. Lúc đó tôi là Emerald. And I asked some people where to stay in Saigon. Thì tôi hỏi những người ở đây là ở đâu, ở Sài Gòn thì tôi nên ở đâu. And some of the people told me, they said that the best place for tourists is Bùi Viện. Thì người ta nói với tôi là cái nơi tốt nhất dành cho những người du lịch ở Bùi Viện. Do you know what Bùi Viện is? Bạn biết Bùi Viện ở đâu không ạ? Not a good place. Không phải một nơi rất là tốt đâu ạ. But I don't know, I was a foreigner. Bởi vì lúc đó tôi là một người nước ngoài, tôi không biết. Now I'm local. Và bây giờ tôi thành người địa phương rồi. Okay. Then I came back here again when Amway Vietnam invited me for a guest speaker in Hanoi and Ho Chi Minh City last year. Thì tôi đến đây một lần nữa khi mà Amway mời tôi trở thành khách mời tại Hồ Chí Minh và Hà Nội năm vừa rồi. In the beginning when I came here, nobody even know what Amway is. Lần đầu tiên khi tôi tới đây thì người ta không biết Amway là gì. I was talking to a lot of strangers. Tôi nói chuyện với rất nhiều người lạ. Like you. Giống như bạn. Like you. Giống như bạn. Like you. Giống như các bạn. But nobody believed me. Nhưng không ai tin tôi. They said, oh, I'm responsible for it. Người ta nói là Amway không có tốt ở Việt Nam. Oh, we have forever living. Tôi nói là tôi có cái công ty là Forever Living rồi. Oh, not good. Người ta nói là không tốt. Then, after that, when I came back last year, I saw a big group of distributors and Amway manager, the country manager told me that they are having more than 1,000 platinum and above within the first 3 years. Thì khi năm vừa rồi tôi đến đây là người ta nói với tôi rằng ở Việt Nam đã có hơn 1.000 người từ platinum trở lên rồi các bạn ạ. And then I said, wow. Và lúc đó tôi nói trời ơi. I feel like, okay, I want to come back here. Và tôi cảm thấy tôi rất muốn quay lại đây một lần nữa. Then I went back home and shared this with my wife. Và tôi quay về nhà và nói điều này với mẹ vợ của tôi. And then I didn't ask for her permission, okay? I don't normally do that. Và tôi thì không có nhiều khi mà hỏi ý kiến của vợ tôi. But she told me that why don't we build a big group in Vietnam? Và vợ tôi nói là tại sao chúng ta không xây dựng một cái nhóm lớn tại Việt Nam? So we came back here alone, just me and my wife. Sau đó tôi tới đây cùng vợ tôi một mình. But this time, not just only two of us, but also a lot of dreamers from Thailand. Nhưng lần này không phải chỉ mình tôi và vợ tôi mà còn rất nhiều những người tại Thái Lan. You know, we are Thai people. We are neighbors, right? Thì các bạn biết là chúng tôi là những người Thái, chúng tôi đến đây chúng tôi lo lắng. Think of this like this. When we think of Vietnam, you know what Thai people think of Vietnam? First thing that comes up in their mind. Các bạn có biết là khi người Thái nghĩ về người Việt Nam thì cái điều gì xảy ra trong đầu tiên không ạ? Let me ask you first, Vietnamese people, when you think of Thailand, what is the first thing comes up in your mind? Huh? Thì tôi muốn hỏi các bạn là các bạn nghĩ về Thái Lan cái điều gì đầu tiên nhảy ra trong đầu các bạn? Sexy show. I don't think so. What about besides sexy show? Ngoài cái sexy show thì các bạn còn nghĩ Gay, she said. Really? Okay, let's go home. What else? còn cái gì nữa các bạn? Food. See? For Thai people, first thing to think of Vietnam, what do you think? Thì những người Thái đây các bạn nghĩ họ nghĩ cái gì đầu tiên về người Việt Nam ạ? Thai people tell me.อะไรบ้าง? Phở. So,
sexy show. That's not fair. That's not fair. Các bạn biết là khi mà người Thái nghĩ và người Việt Nam là nghĩ đến thức ăn, và các bạn nghĩ tình cảm chúng tôi là sexy show, không công bằng chút nào hết. So that is the beginning when we come here. We have nothing, we don't know anything, we just know phở. Thì đó là lần đầu tiên chúng tôi đến đây, chúng tôi chỉ biết phở mà chúng tôi không biết gì thêm. And the only person I know in my life that are Vietnamese is Uncle Ho. Và cái người Việt Nam duy nhất mà tôi biết đó là bác Hồ. So, can I sponsor Uncle Ho? Tôi nói là tôi bảo trợ bác Hồ được không? Fast forward now 1 year, look at all of you. Và bây giờ 1 năm trôi qua, hãy nhìn tất cả các bạn ở đây. Unbelievable, right? Không thể tin được, đúng không ạ? So now let's recap some great moments together. Và bây giờ hãy xem lại một vài cái giây phút cùng với nhau. We started first month, November or October, I think November. Chúng ta bắt đầu tháng 11 đúng không bạn? Who signed up in November last year? Raise your hand. Ở đây ai sign up từ tháng 11 năm vừa rồi? Let's stand up. I think you better stand up. Các bạn hãy đứng lên luôn được Stand không? up. Stand up. Đứng lên luôn các bạn ạ. Yeah. Okay. Ladies and gentlemen, you stay. Stand. You started from these 3 people. Các bạn đã bắt đầu từ 3 người này. Oh! Sorry. You were too small. I don't know you. Look at this one over there. 4 people. Tất cả các bạn đã bắt đầu từ 4 người này. Unbelievable, right? Không thể tin được. I still remember the first day. Tôi vẫn nhớ ngày đầu tiên. After Leo signed up, Sau khi Leo sign up rồi, we were talking online and everything during the follow-up. Then we come back. chúng tôi nói chuyện trên mạng và sau đó chúng tôi quay lại. Then Leo sponsored Kara. Sau đó Leo đã bảo trợ Kara. And we talked at the Flemington Bucks Ice Cream Coffee last year. Chúng tôi nói chuyện ở Flemington. And then I still remember the OPP with Tuệ and also BP attend the OPP in Big C Tô Hiến Thành. Và tôi vẫn còn nhớ cái buổi OP khi mà Tuệ và BB đã tham gia tại Tô Hiến Thành. You sit in the front row. Bạn đã ngồi ở cái ghế đầu tiên. And normally BP, she never smiles. Và thường thường thì BB lúc đó không bao giờ Now she cười. smiles. Và bây giờ cô ấy cười rất nhiều. Look at everybody. Hãy nhìn tất cả mọi người. Act like you don't smile. I still remember I was on the stage and she sits somewhere here. And they say, you make me feel confused. Tôi vẫn còn nhớ khi mà tôi đứng trên đây và tôi nhìn BB làm tôi bối rối. I was making joke. Tôi đã làm những cái Everybody cười. laugh. Ai cũng cười hết. BP. Okay. Big applause for these 4 people. And also, let me introduce son of Leo. Và để tôi giới thiệu các bạn. Leo is the first forever energetic guy in Vietnam. You will get to know more about them. Các bạn Okay? sẽ biết về những người này nhiều hơn. And then son of Kara. Và sau đó Kara. Kara is the first forever energetic lady. Thank you. Then after that, it goes on and on and on and on, right? Và sau đó tiếp tục phát triển. Do you know what happened? Các bạn biết điều gì xảy ra không ạ? That's the first one. Đó là tháng đầu tiên. Leo also has his sister sign up on that month too. Leo cũng có người bạn, có người em gái của mình tham gia cùng tháng đó. Her name is Kim, I remember. Tên của ấy là Kim. Right now, Kim might be sleeping. Bây giờ Kim phải đến ngủ rồi. But it's okay, one day Kim will wake up. Nhưng không lo lắng, một ngày Kim sẽ thức dậy. As long as you're in the business, your brother or sister or someone close to you will finally do away with you. Miễn là các bạn vẫn còn làm kinh doanh này, một ngày nào đó chị em, anh em của mình sẽ tiếp tục làm với bạn. Then, December 2011. Who signed up in December? Và bây giờ ai sign up vào tháng 10? Tháng 12. Stand up, stand up, stand up. Chúng tôi đã vào tháng 12 năm 2011 quý vị ạ. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 người các bạn ạ. This is very thrill, right? Very exciting. Rất là tuyệt vời đó các bạn. You see
see one thing? No, just keep standing. In fact, that month we have more than 60 people sign up. Thực ra tháng đó chúng tôi có hơn 60 người các bạn ạ. More than 60. Hơn 60 người ạ. But only 9 until now and are enjoying the fruit of the belief. Thank you very much for believing in us. Rất cảm ơn các bạn đã tin tưởng chúng tôi. Please have a seat. Amen. You see? Then, January 2012. Who signed up in January? Và ở đây ai sẽ up vào tháng 1 ạ? Oh yeah. Okay. Stand up. Really? January. Who else? Wow. Okay. This is January. I don't know how many people signed up in January, but now 1, 2, 3, 4. Đấy, các bạn thấy 4 người các bạn. See? You see in the beginning, we count together 9, 4, and 4. Only one. 17. Right? Yes. Only 17 people in this room. 3 months. 3 months, we only have 17 people in this room. Các bạn có tin không? 3 tháng mà chúng tôi chỉ có 17 người trong cái khán phòng này. Jim, he is the youngest silver producer. Ask me. How old are you, Jim? Chưa 19. 19 tuổi rồi các bạn ạ. Thank you. Soon you will see many of those people who stand up because you know why? Because they believe and they still commit. Then they will see results. Sớm thôi các bạn thấy những người này chắc chắn sẽ thành công bởi vì họ đã cam kết và họ chắc chắn họ sẽ thành công. February 2012. Tháng 2 các bạn đứng dậy đi ạ. February. Tháng 2 ạ. 1, 2, 3, 4. Now we have 17 plus 4, 21 people. Và bây giờ chúng ta có 21 người rồi. Please, big pause, please. You will succeed. Các bạn sẽ thành công. Thank you very much. This is our believer of February. Đây là những người tin tưởng của tháng 2 các bạn ạ. You see, it's already 4 months. Các bạn thấy 4 tháng rồi. Only 21 people. Chỉ có 21 người thôi. I think sign up probably 400, 500, I don't know. Tôi nghĩ là sẽ up có hơn 500 người đó các bạn. But then who signed up in March 2012? March. Ở đây ai sẽ up vào tháng 3? March. Tháng 3 ạ. See. 1, 2, 3, 4. You. Yes. See. Nhưng bạn vẫn chưa nhìn thấy cái kết quả. So it's never about who do it the most. Nên không phải là về cái vấn đề ai làm nhiều nhất. It's about who also believe it the most. Nhưng nó là vấn đề ai tin tưởng nó luôn nhiều nhất. And because we believe. Và bởi vì chúng tôi tin. All the leaders, remember? All the business leaders, remember? In the beginning, so many problems, centers not right, everything, so many problems. Các bạn có nhớ không? Những cái ngày đầu tiên có rất nhiều cái vấn đề. But we still think positive and look at the bright side of the picture. Nhưng chúng ta vẫn rất là tích cực và nghĩ về cái phần tích cực của nó. And then what happens? Và cái gì sẽ xảy ra? Here we are. Chúng ta đây. And to tell you the truth, Và tôi nói với các bạn một điều. this is only the beginning. Đây chỉ mới là khởi đầu. It's only 1 year. Nó chỉ mới 1 năm. This is my 9 years in Amway. Đây là năm thứ 9 của tôi tại Amway rồi. You will start seeing something miracle in the next 2 years. Các bạn sẽ bắt đầu thấy những điều kỳ diệu vào 2 năm tới. In fact, there are so many people I believe they can become diamond. Here. Tôi nghĩ là rất nhiều người tôi tin rằng có thể trở thành diamond tại đây. In the beginning, I thought I want to invite. What's your name in Vietnamese, please? Lúc đầu thì tôi nghĩ At first, I want to interview her. And the other one is Julian. What's the name? Eric. What's the name? Nó Hồng Liên chứ là gì? Julian. Julian. Yeah, this is a where is she? Where is she? She's coming late. Okay.
But I want to interview so many people. But I have an idea. That's beginning from OMG. Thì tôi nghĩ là tôi rất là muốn phỏng vấn rất là nhiều người. We will get you to know our great leaders like these two ladies. Thì buổi OMG chúng tôi sẽ cho các bạn gặp gỡ những cái người leader rất là tuyệt vời. In fact, in the list we have around 40 amazing leaders. Thực ra trong danh sách chúng tôi có hơn 40 những người leader rất tuyệt vời các bạn ạ. You will no longer just learn from Thai leaders, but you will also learn from your local Vietnamese friends leaders. Các bạn sẽ không chỉ học được từ những người lãnh đạo Thái Lan ở đây mà bạn còn sẽ học được từ những người lãnh đạo Việt Nam nữa. But let me show you something. Nhưng để tôi cho bạn thấy một điều. In Amway, there's 3%, 6%, 12%, 50%, 80%, 21%, right? Amway thì có rất là nhiều 6%, 9%, 12%, 15%, 18%, 21% đúng không ạ? Amazing. You should go translate with me in other countries too. Thank you. Let's stand up for those of you, okay, who since you start Amway until now, how much is your percentage? For example, I explain to you first, then you explain to me. How many percent you have ever been? Since the beginning. Not the highest, all. Have you ever been 3%? 6%? 9? 12? 15? 18? 21? Yes. So, we will let people stand, okay? Those who ever qualify. For example, I say 3%, you also stand. When I say 9%, you also stand. Okay? And let's see how many people ever move up in any percentage so that people around the room can understand that it's very, very possible. Thì bây giờ các bạn nào đã từng, bây giờ cho dù các bạn đã đạt 21% nhưng các bạn đã từng đạt 6%, 9%, 12%, 15%, 21% khi các bạn gọi đến tên mình các bạn cái phần trăm các bạn đã đạt được rồi, hãy đứng dậy. Okay? Được không ạ? Are you ready to play? Bạn đã sẵn sàng chơi chưa? Okay. Let's stand up. 3%. Sorry. No 3% here. 6%. 6% đứng dậy ạ. Stand up, please. 6%. Những người nào đã từng được 6% ạ. This is 6%. Never become 6%. Thank you. See, 6% so simple, right? 6% rất dễ đúng không ạ? That's the first percentage in Vietnam. Đó là cái phần trăm đầu tiên tại Việt Nam đúng không ạ? What about 9%. 9% ạ. This is 9%. Đây là 9% ạ. More applause. More applause. More hands. Một cái plus ạ. More applause. Okay, thank you. 12%. 12% ạ. 12%. See? Amazing. Kiss it. Dù đi năm cái này. Okay. This is 12%, right? Đây là 12% đúng không ạ? Feels good, huh? Cảm thấy tuyệt vời chưa? Thank you. 15%. 15%. You see, there are some people who always stand up and down. Các bạn thấy rất nhiều người đứng lên rồi ngồi xuống, đứng lên rồi ngồi xuống đúng không ạ? Then, thank you very much. Cảm ơn rất nhiều. Then, 18%. Và 18% ạ. Thank you. Cảm ơn các bạn ạ. Silver producer, 21%. Amazing. Rất tuyệt vời đúng không ạ? Thank you. Cảm ơn các bạn rất nhiều ạ. After becoming 21% for 3 months, the third month we call them gold producer. Stand up, please, gold producer. And then, after gold producer, another 3 months, then they become
times as 31%, they now become platinum. Stand up, please. More applause. Thank you. I want to show you one video. Tôi muốn cho bạn xem một video. That's why I told you this is beginning. Không phải nào? Bởi vì tôi nói các bạn đây chỉ là khởi đầu thôi. This is only beginning. Đây chỉ là mới khởi đầu. You know, in Thailand, in our group Forever in Thailand, Các bạn biết, we have around 100 platinums and above. các bạn biết là tại Forever Day Thái Lan thì chúng tôi có khoảng chừng 100 người mà Platinum trở lên. 100 of Tương and video. 100 người của Tinh Video. Silver producer, I think more than 500 Silver Producer các tôi nghĩ là trên 500 người or even more. hoặc là nhiều hơn nữa. We are still beginning too in Thailand. Nhưng chúng tôi chỉ là mới bắt đầu thôi tại Thái Lan. But you know that all the Thai leaders here, soon they're all going to be diamonds and above. Nhưng các bạn biết không, những người Thái leader ở đây sẽ trở thành những diamond và trên nữa. So we are going to hit massive emeralds and diamonds in the very near future. Cho nên tất cả chúng ta sẽ bắt đầu chạm được vào emerald và diamond trong tương lai. And the same thing will repeat here in Vietnam. Và những cái điều tương tự sẽ lặp lại tại Việt Nam. Do you think your Thai uplines are amazing? Các bạn nghĩ là những người lãnh đạo Thái Lan ở đây tuyệt vời không ạ? Some people ask, don't you do nothing in Thailand? You always come to Vietnam. What do you do? Thì rất nhiều người hỏi là tại sao lúc nào đến Việt Nam lại không có làm gì tại Thái Lan hả? We do Amway. That's why. Chúng tôi làm quay, đó là lý do. So you will see that this thing will repeat again and again and again. Các bạn sẽ thấy được những cái sự kiện này sẽ lặp lại, lặp đi lặp lại các bạn. I want to show you one video and let's watch it together. This is a video about the new platinum. When you become platinum. Và đây là một cái clip về những cái người platinum mới khi các bạn trở thành platinum các bạn ạ. And where we have a special trip for you. Amway sẽ một chuyến đi đặc biệt cho các bạn. This time they have at Nikko Hotel. Và cái này họ đã có được tại Nikko, 5-star hotel. khách sạn 5 sao. But next time, next year onward, they will have it in Da Nang. Nhưng năm tới các bạn sẽ có được tại Đà Nẵng các bạn. I don't remember the name of the resort. They told me, but I forgot. But it's a very beautiful, luxury, 5-star resort. Tôi không nhớ cái tên nữa nhưng đó là một cái khách sạn hoặc một cái resort ở Đà Nẵng 5 sao rất là xa xỉ các bạn ạ. And platinum is only beginning. Và tôi nói rằng Platinum chỉ mới là khởi đầu. I think BP, you are lucky because next month BP is going to be new platinum. So those who are not yet platinum will be very lucky also. Cho nên những người mà chưa trở thành Platinum các bạn cũng may mắn nữa. Okay, Vietnam will keep changing around. Bởi vì Việt Nam sẽ tiếp tục thay đổi. And the ARS, the trip for Vietnam, the MBA Vietnam will take you to Japan next year. Và cái chuyến đi AIS của Việt Nam sẽ mang các bạn tới Nhật Bản các bạn. All free of charge. Hoàn toàn miễn phí. Do you know when this year, last year, Diamond trip where? Bali? Diamond trip? No. Japan? What about this coming year? Diamond trip? Next year? Michigan. Thì cái chuyến đi Diamond năm tới sẽ là ở Michigan các bạn ạ. You repeat after me. Các bạn hãy lặp lại theo tôi. Free of charge. First class. Freedom. Frequently. Many times a year. That's your life.
is just a sample of life that our friends Leo, Din, and Lucy has shown you. Đây chỉ là mới một cái ví dụ của một cuộc sống mà Leo, Lucy và anh Tình đã cho các bạn thấy. That one thing that amazed me is not just about only a few of us, but many of us. Một cái điều tôi muốn nói các bạn biết rằng không chỉ một vài người mà rất nhiều người trên đây. Today I want to give you one example Hôm nay tôi muốn cho các bạn một ví dụ of my personal belief. bởi một cái niềm tin cơ bản và một cá nhân của tôi. Recently, I think at the beginning of the week, I had a chance to talk with BP, Tôi đầu tuần tôi đã có một cái cuộc nói chuyện với BB and I had a chance to look at her structure, her organizational structure. và tôi có một cái cơ hội để nhìn qua cái hệ thống của cô ấy. Now she has 5 legs, Bây giờ cô ấy có 5 nhánh, but the thing is not about 5 legs, nhưng cái vấn đề không phải là 5 but about the eye. mà về cái ánh mắt của cô ấy. Next time when you meet her, say, BP, can you stop and look at your eyes? Thì lần tới các bạn gặp cô ấy hãy nói là để tôi nhìn vào mắt của bạn. Do you believe that Bạn có tin this 21-year-old lady, cái người con gái 21 tuổi này who looks sometimes like a Hello Kitty, đôi khi nhìn giống như Hello Kitty, but she will be the youngest diamond in Vietnam? nhưng cô ấy sẽ trở thành diamond trẻ nhất Việt Nam của họ. Trust me, Tin tôi các bạn. I can be wrong about many things, Tôi có thể sai về rất nhiều thứ, but when I see diamond and I know who's diamond, nhưng khi tôi nhìn thấy diamond tôi biết đó là diamond it's always like that. và luôn luôn như thế. It's not that, no, not just only BP, many of you, Không chỉ mình BB mà rất nhiều các bạn ở đây, but something that comes with your structure and also your eyes, not just eyes and structure. đôi khi đó là cái gì đó đi cùng với lại cái ánh mắt và cái hệ thống của bạn, không phải là chỉ có ánh mắt và hệ thống của tôi, But her hard work, mà cái công việc chăm chỉ của cô ấy, her consistency, cái sự tập trung của cô ấy and her ability to cope with stress. và cái khả năng để đương đầu với những cái khó khăn của cô ấy. And I think that is the key essential thing to build a successful organization. Đó là những cái mình cần để có một công việc kinh doanh. Next time you will see more, not just only BP. And then I believe at least I've seen at least 10 diamonds in this room. Lần tới các bạn sẽ không thấy chỉ mình BB mà có hơn 10 người tôi đã nhìn thấy trong căn phòng này. The time leader will talk to you personally about those people who we believe and for the effort they've been doing for the past 5 months, and we believe within 2 months, 2 years from now, they can achieve diamond. Những người bạn Thái đây sẽ nói chuyện với cái người nào mà họ tin rằng qua 5 tháng vừa rồi họ nhìn thấy cái sự nỗ lực mà có thể đến diamond năm nay. BP, you don't have to be diamond this year, BB, bạn sẽ không cần phải trở thành diamond năm nay, but next year you can. nhưng năm tới các bạn có thể. This is very important. Điều này rất quan trọng. Keep on the good work. Keep on the work, Hãy tiếp tục làm việc chăm chỉ and you will see something amazing in that way every day. và bạn sẽ nhìn thấy cái điều đó thật là tuyệt vời tại anh quanh. Okay? Được chưa? Another thing to announce. Một cái điều nữa để thông báo, Something very big and potential for all of you. một cái điều rất lớn và tiềm năng cho tất cả các bạn. We work closely with the Amway company. Chúng tôi làm việc rất là thân mật với lại công ty Amway. We will tell you one thing. Tôi nói các bạn một điều, That we will have 4 big functions for you this year. chúng ta sẽ có 4 cái buổi rất lớn cho các bạn năm nay. 4 big functions. 4 buổi đặc biệt. The first one we're gonna have is in January. Cái đầu tiên chúng ta sẽ có là vào tháng 1. Oh, I forgot the name. But Đúng. Nine. But Bin, normally, I mean, it's Bin White. It's got, we will tell you the date again, but we're gonna have 1,500 people function just for forever and a day. Tôi sẽ nói với các bạn cái ngày rồi cụ thể sau, nhưng chúng ta sẽ có một cái buổi rất lớn, 1.500 người chỉ cho Forum Ladies Việt Nam tại Đồng Nai, Biên Hòa. 1,500 people
for the people in this room to bring into that meeting in January. 1.500 người cho những người ngồi ở đây để mang tới cái buổi hội thảo ngày hôm đó. Think about the people you want to bring. Hãy nghĩ về những người mà bạn muốn mời. Normally our group, when we go to function, we go around 800 people. Thường thường mà khi mà nhóm chúng tôi muốn tới một cái hội thảo nào đó, chúng tôi đến khoảng 1.800 người. So we have 700 extra tickets. Nên chúng ta sẽ có khoảng chừng 700 cái vé dư ra cho các bạn. So each of you can bring as many front lines as you want. Cho nên các bạn có thể mang càng nhiều những người các bạn muốn càng tốt. And in the function, Và trong cái buổi đó, the first session we will have local Vietnamese new success interview. chúng ta sẽ có cái buổi dành cho những người Việt Nam trẻ tuổi thành công. And this function is a function that focuses on Gen Y, that's mean people from 18 years old to 35. Và cái buổi này sẽ là dành đặc biệt cho những người từ 18 tuổi đến 35. And the final guest speaker will be me. Và cái người nói cuối cùng sẽ là tôi. So bring your friends to meet me on that day and I will help you build your diamond ship. Hãy mang người của bạn đến đây và tôi sẽ giúp các bạn xây dựng cái mình. Don't just go there alone. Đừng chỉ cho bạn họp thấy một mình. Don't wait your friends until January. Đừng đợi những người bạn cho đến tháng 10, tháng 1. Work hard in December Hãy làm việc ngay chăm chỉ ngay từ tháng 12. so you have more people attend the meeting in Biên Hòa. Nên các bạn hãy làm việc chăm chỉ và các bạn sẽ có thêm nhiều người nữa đến cùng các bạn ở Biên Hòa. Then in March, Và sau đó tháng 3, March, 3 our cái người tuyến trên nữa các bạn. really far upline, Và cái người tuyến trên rất xa. Mr. Fu Hokkien. Thầy Phu Hokkien. We, Mr. Fu is like a engineer. Thì thầy Phu giống như là cái người ở rất là I'm not even his son's age. I'm probably his grandchildren's age. thì cái người rất là lớn tuổi rồi, thì tôi khoảng chừng tuổi cháu của ông ấy luôn. So he's like our grandfather. Thì ông ấy giống như là ông nội của chúng tôi, Okay. đúng không ạ? Here we have the largest Amway meeting in the world in Ho Chi Minh City. Ông ấy sẽ có buổi hội thảo lớn nhất thế giới tại Hồ Chí Minh, thành phố Hồ Chí Minh bạn. Largest doesn't mean a lot of people Lớn nhất không có nghĩa là rất nhiều người, because they're going to be only 3,500 people. bởi vì nó sẽ có khoảng chừng 3.500 người thôi. Less than the last one meal, right? Còn ít hơn cái buổi qua vừa rồi, đúng không ạ? But the biggest, because Mr. Fu will bring 8 crown ambassadors from around the world. Lớn nhất bởi vì thầy Phu sẽ mang 8 thành viên tại thế giới các bạn ạ. 8 crown ambassadors, 8 người Prime Ambassador các bạn ạ. as well as Amway Senior Executive Vice President Mr. Jim Payne. Okay, yeah, so long, right? So Amway management from ADA will also come. Và cái người một cái người lãnh đạo tại ADA cũng tới đây các bạn ạ. And we're gonna go to this meeting too. Và chúng ta sẽ tới buổi hội thảo đó luôn các bạn. But don't expect a lot of tickets. Nhưng mà đừng có mong là có quá nhiều vé. But only some of the leaders will get to go. Nhưng chỉ có một vài người lãnh đạo đây sẽ được đi. I'm sure if you are a silver producer, Tôi chắc chắn rằng nếu bạn là Silver Producer, we guarantee you the ticket. tôi sẽ đảm bảo cho bạn cái vé. Mr. Fu downline, more than 1 million. Bởi vì cái người là tiếng dưới của cái tên của More thầy than Phu thì có khoảng hơn 1.000 người. 1 million. 1 triệu người các bạn ạ. And the function, 3,500. Và cái buổi đó chỉ có 3.500 người. So the people who can come, I think should be only 21% who can attend. Cho nên tôi nghĩ là chỉ có khoảng chừng 21% lên mới được đi. So plan your goals to become 21% before March. Nên hãy có một cái mục tiêu rằng phải 21% trước tháng 3. The function going to be on March 24th. Thì cái buổi đó sẽ là ngày 24 tháng 3. So, of course, you have to be silver producer before February, then you can come to this meeting. Cho nên các bạn phải chắc rằng phải đợi trở thành Silver Producer trước ngày tháng 2 các bạn ạ. You have 3 months, December, January, and February. Các bạn còn 3 tháng, tháng 12, tháng 1 và tháng 2 các bạn. Then, after that, Và
in April, you will have Amway Vietnam first time national convention expo. Và một cái buổi đầu tiên, buổi expo đầu tiên của Việt Nam vào tháng 4 các bạn ạ. You're going to see the expo just like what we had in Thailand. First time for the 5th year anniversary Amway Vietnam. That's going to be in April in Ho Chi Minh. Và cái kỷ niệm 5 năm của Việt Nam của buổi expo sẽ bắt đầu tại tháng 4 các bạn ạ, tại Hồ Chí Minh. Then June. Và tháng 6 we are going to have a second wine me in Ho Chi Minh City. và chúng ta sẽ có một buổi quay phim thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh. And this time we are the one who choose the guest speaker. Và lần này chúng ta là những người được chọn. Khách mời là ai? We will invite diamonds from some other countries Chúng ta sẽ mời những cái người diamond từ các quốc gia khác tới to the wine me. đến buổi quay phim chúng ta. And as well as our leaders in Florida and Day. Và cũng là những cái người lãnh đạo trong forum đây. We are thinking about a diamond from Korea. Chúng ta đang nghĩ tới một cái người diamond ở Hàn Quốc. We will soon announce you again. Chúng ta sẽ sớm thông báo các bạn hơn. After June is July. Và sau tháng 6 là tháng 7. We're going to have a big function again. Chúng ta sẽ có một buổi meeting rất lớn nữa. In Beijing. Beijing. Tại Bình Dương các bạn ạ. Beijing is not far, right? Bình Dương không xa đây đúng không ạ? And Biên Hòa not far. Và Biên Hòa cũng không xa đúng không ạ? How many of you know people in Biên Hòa? Ở đây ai biết người ở Biên Hòa? You're gonna do great in this function. Các bạn sẽ các bạn sẽ làm rất là tuyệt vời cái buổi đó ạ. You can have 3 legs in Biên Hòa. Các bạn có thể 3 nhánh tại Biên Hòa, 3 legs in Ho Chi Minh. 3 nhánh Hồ Chí Minh. Then you are diamond. Và sau đó bạn là diamond. Okay, imagine. Hãy tưởng tượng ra. You can have another 3 legs in Beijing. Và bạn có thể thêm 3 nhánh nữa tại Bình Dương. Then you are EDC. Và bạn là EDC. See, you can plan out the legs. Các bạn có thấy là các bạn có thể phát triển rất là nhiều nhánh. But of course, we still focus in Ho Chi Minh City. Nhưng đương nhiên chúng ta vẫn tập trung vào Hồ Chí Minh. But Beijing and Biên Hòa is very near to us. Nhưng bởi vì Biên Hòa và Bình Dương rất gần chúng ta. And they grow more than 30% last year. Và họ phát triển hơn 30% năm vừa rồi. So that's why you will be taking advantage of the growth. Cho nên các bạn ở đây sẽ giữ cái lợi thế của sự phát triển đó. Then August, Và tháng 8 we will have a big wine me function và chúng ta sẽ có một buổi quay phim rất lớn again in Da Nang City. tại Đà Nẵng các bạn. How many of you know people in Da Nang? Ở đây bao nhiêu người biết bạn ở Đà Nẵng ạ? Okay. Work hard, prepare well. Beginning of next fiscal year, August, we will be in Da Nang. Các bạn hãy chuẩn bị thật kỹ ạ, bởi vì cái năm tài chính sắp tới sẽ ở tại Đà Nẵng ạ. Imagine this. Hãy tưởng tượng. You build business. I know you are excited. Build your business in Ho Chi Minh City. Xây dựng cái công việc của mình tại thành phố Hồ Chí Minh. Take advantage of all the meetings we have. Hãy chiếm lợi thế của tất cả những buổi meeting các bạn có. And you know it costs a lot to have that meeting, right? Và các bạn nghĩ là nó rất là tốn để có những buổi meeting như vậy đúng không ạ? But because of our partners, Bởi vì những cái người Amway Vietnam Company, bởi vì những cái người đối tác chúng ta đó là công ty Amway Việt Nam. Amway Vietnam will support all functions for us. Amway sẽ tài trợ toàn bộ những cái buổi đó cho chúng ta. All you need to do, bring the people, buy the ticket, and get them into the meeting. Tất cả những gì các bạn làm là chỉ tìm vé và mời người đưa họ cái vé đó và tới buổi meeting thôi. Amazing. Tuyệt vời không ạ? Imagine Hãy tưởng tượng we built Ho Chi Minh successfully this year. chúng ta xây dựng Hồ Chí Minh thật là thành công năm nay. We have our own center. Chúng ta có cái hệ thống riêng của chúng ta. We have our own OPP. Các bạn có cái buổi OP của riêng các bạn. You have great leaders, local leaders working together. Các bạn có những người lãnh đạo tại Việt Nam rất là tuyệt vời làm việc các bạn. Then in August, Thai leaders Và bắt đầu tháng 8 những người lãnh đạo Thái will fly direct from Bangkok to Da Nang. sẽ bay trực tiếp từ Thái Lan tới Đà Nẵng. And you leaders fly direct from Ho Chi Minh to Da Nang and meet in Da Nang. Và các bạn ở đây sẽ bay từ Hồ Chí Minh tới Đà Nẵng và gặp nhau đó. And we're gonna conquer Da Nang. Và chúng ta sẽ chiến đấu tại Đà Nẵng. Yeah!
million people in Vietnam. 100 triệu người tại Việt Nam. You have 90, right? Or 100. Soon will be 100. Sớm rồi sẽ là 100 triệu người. They're gonna have a lot of children. Họ sẽ có rất là nhiều con. And that's the future, right? Đó là tương lai đúng không ạ? Think of the young people like this. You are 21 and you know everything like this, and you have everything we learn, and you become so quick, and then by the time you become diamond, you're even younger than me. Thì các bạn tưởng tượng đi, các bạn đã có rất là nhiều kiến thức và các bạn đã biết cách làm như thế nào rồi. Khi các bạn trở thành diamond, các bạn còn trẻ hơn tôi nữa. Look at the life we have. I think you guys know, right? How the life we have. Hãy tưởng tượng, các bạn có biết cái cuộc sống mà chúng ta sẽ có không ạ? How many know about my lifestyle? Ở đây bao nhiêu người biết về cái cách sống của tôi ạ? Because I think you've seen it. Bởi vì tôi nghĩ là các bạn đã nhìn thấy nó. But just to share with you that this is Amway business. This is small time business, but give you biggest freedom that a human can enjoy. Bởi vì tôi muốn cho các bạn thấy đây là một công việc rất là nhỏ và nó cho các bạn cái tự do mà lớn nhất mà con người có thể có. Every time we have a leadership, I always share with you my next schedule. Khi mà chúng ta có một cái buổi leader meeting thì tôi luôn cho các bạn thấy cái lịch tiếp theo của tôi. This month is November, right? Tháng là tháng 11 đúng không ạ? Yes, it is. Then December, after we go back to Thailand, Và tháng 12 khi mà tôi quay về Thái Lan, my wife and I and Diamond Park, we will go to Korea 2 weeks. thì vợ tôi và Diamond Park sẽ tới Hàn Quốc 2 tuần. During Christmas, Trong cái thời gian Noel, building Amway business in the snow. xây dựng cái công việc Amway trong tuyết. We will go to Incheon and have a meeting in Incheon and in Seoul and down to a province called Daegu. Thì chúng ta sẽ đi rất là nhiều nơi tại Hàn Quốc để có công việc kinh doanh. In the middle of Korea, Tại ở khu vực miền Trung của Hàn Quốc, we will do, they call it the New Year Rally. chúng ta sẽ có buổi tưởng thưởng đầu năm. And they also have a Christmas rally. Christmas rally. Và cũng có một cái buổi tưởng thưởng Noel nữa các bạn ạ. Then we come back to Thailand during January. Và sau đó chúng tôi sẽ quay lại Thái Lan khoảng chừng tháng 1. Then January, we'll be in Thailand, then we will go to Hong Kong. Và tháng 1 chúng ta sẽ từ Thái Lan chúng tôi đến Hồng Kông. Because we are building Gen Y group, so we have it YME Hong Kong. Bởi vì chúng ta đang phát triển cái hệ thống YME cho nên chúng tôi sẽ có buổi YME tại Hồng Kông. And then after Hong Kong, Và sau Hồng Kông, in February, vào tháng 2, 60 leaders from Thailand in Forever and Thailand thì 60 cái người mà Forever Thái Lan will meet up with President Clinton. thì chúng tôi sẽ được gặp Tổng thống Clinton. No, that's not right. You have to say bigger wow. Tôi nghĩ là các bạn phải wow lớn hơn đi ạ. 1, 2, 3. Wow! We will go to Osaka, Japan, Thì chúng tôi sẽ đến Osaka tại Nhật Bản on the 3rd of February. và ngày 1 tháng 3, There's going to be many great opportunities. ngày 3 tháng 2 các bạn. That Amway Japan invited the President Bill Clinton to the convention. Bởi vì Amway Nhật Bản thì đã mời Tổng thống Bill Clinton tới. Tickets sold out since last month. Vé bán hết vào tháng vừa rồi rồi. But because of our partnership of Amway, we get 65 tickets to go to Japan. Bởi vì cái sự liên kết của tôi và công ty Amway thì chúng tôi có được 65 vé. Okay, we will get to that. But you see, all the Japanese people, 30,000 Japanese in the Osaka Dome. Thì các bạn có biết là 35.000 người tại Osaka. They have 3 guest speakers. Họ có 3 khách mời. First, Jennifer Lopez. Đầu tiên là Jennifer Lopez. But she's not going to speak, she will dance, I think. Nhưng mà tôi nghĩ là cô ấy không nói đâu, cô ấy chỉ nhảy thôi. But that's not the biggest speaker. Second biggest speaker is Bill Clinton, like I told you. Và cái người thứ hai nói sẽ là Bill Clinton. Then after Bill Clinton, the number one speaker, not president, Và cái người nói mà hay nhất không phải là cái người tổng thống đó, is the Amway Double Crown Ambassador Nakajima Kawa. mà sẽ là Nakajima Kawa. In Amway, Ở Amway, Crown Ambassador number 1, Prime President là số 1, not United States President. chứ không phải là tổng thống Mỹ. Bill Clinton number 2. Bill Clinton chỉ đứng thứ hai thôi.
Jennifer Lopez, number 3. Jennifer Lopez đứng thứ 3. This is Amway. Đó là Amway. And when you hear about this, you tell your friends, in Amway, you do Amway, you will get a chance to meet Bill Clinton. It's bullshit. Right? People say that, right? They're not wrong. Thì các bạn có thấy là khi mà các bạn nói với những người bạn của mình rằng It's okay. thì tôi nói là nó không sao đâu. They don't understand us. Họ không hiểu thôi. Now you understand what you're going to do about it. Nhưng mà bạn đã hiểu rồi, các bạn sẽ làm gì về nó rồi. This is a lifelong journey. Đây là một cuộc sống rất dài. And thank God for my life and our life in Amway that every year we enjoy miracles every year. Thật là vui vẻ với Amway bởi vì hàng năm chúng ta đều có những điều kỳ diệu. After Japan, of course, before Japan, I come to Vietnam. Và đương nhiên là trước April or January, I'll be in Vietnam. Then we go to Japan in February. và tháng 2. What's going to happen in February? Okay, then after February, then I come to Vietnam also February. Thì tháng này tôi cũng đến Việt Nam. After February, then I will go back to Hawaii. Và sau khi tháng 2 rồi tôi sẽ quay về Hawaii. And after Hawaii, then I'll be in San Francisco and Los Angeles. Sau Hawaii thì tôi đến San Francisco và Los Angeles. And then March, finish March, the whole month in Los Angeles, San Francisco. Và cả tháng 3 tôi sẽ ở Los Angeles và San Francisco. What I'm doing in San Francisco, Los Angeles, building Vietnamese group, Và tôi làm gì đó? Tôi bắt đầu xây dựng cái nhóm người Việt Nam đó. Filipino group, Xây dựng cái nhóm người Philippines. Thai group, Xây dựng cái nhóm người Thái. Japanese group, Xây dựng nhóm người Nhật. Chinese group, Nhóm người Hoa. Korean group, Nhóm Hàn Quốc. American group, Nhóm Mỹ. Spanish group, Nhóm Tây Ban Nha. in America. Tại Mỹ các bạn. Then after that, Và sau đó we come back to Bangkok. chúng tôi quay lại Bangkok. My wife in Australia with Eric. Vợ của tôi thì đang ở Úc cùng Eric. Then the 1st of April, my wife and I will meet in Bangkok. Và ngày 1 tháng 4 vợ tôi và tôi sẽ gặp nhau ở Bangkok. Then my wife and I will go to Vienna, Austria for diamond trip. Và Vienna, Austria. thì sau đó tôi và vợ tôi sẽ đi cái chuyến đi Diamond ở tại Áo. Every Thailand diamond trip prepare watching the opera. Thì Amway Việt Nam Amway còn tổ chức một cái buổi opera cho chúng tôi. Amway booked the ticket for Diamond to watch the opera 2 years before the opera. Thì các bạn biết là Amway đã đặt cái vé cho những cái người Diamond trước cái buổi đó 2 năm rồi ạ. Then after opera, then Amway Thailand will go back to Thailand, but we will go to England, United Kingdom. Thì sau cái buổi đó thì tôi sẽ quay về những người kia sẽ quay về Thái Lan và tôi sẽ đến nước Anh các bạn ạ. To prepare our forever and a day United Kingdom business in the future. Bởi vì tôi đến đó để xây dựng cái công việc kinh doanh foreign day tại nước Anh. So then after every day, I come back during the middle of April. Thì sau đó tôi sẽ quay về đây khoảng chừng giữa tháng 4. Then I'll be in Vietnam. Và tôi sẽ ở Việt Nam. Then May, Và tới tháng 5 Amway Thailand have a trip Amway Thái Lan có một chuyến đi to Okinawa, tới Okinawa, islands of Japan một cái đảo của Nhật Bản and Taiwan. và Đài Loan. Not only me, all the leaders in forever and then everyone, we also go there all then on the beach, 2,000 people going to Okinawa together. Không chỉ mình tôi mà phải 2.000 người nữa cũng sẽ đi cùng tôi đến tới Nhật Bản đó các bạn ạ. You see, crazy. Các bạn thấy là điên không ạ? Some people say bullshit. Có nhiều người nói là vớ vẩn. Follow my Facebook. Thì theo Facebook của tôi đi. Then you will see your life. Thì các bạn sẽ thấy cuộc sống của bạn. Then after May, we come back to Thailand. Và sau đó tháng 5 tôi quay về Thái Lan. Then I'll be in Vietnam with you guys. Và tôi sẽ tiếp tục tại Việt Nam các bạn. Then what happened is, Và cái điều gì xảy ra? we will go to Germany Chúng tôi sẽ tới Đức for speaking Gen Y, why me in Germany again. để tiếp tục nói trên quay tại Đức các bạn ạ. And that's my schedule until June. Và đó là cái lịch của tôi đến tháng 6. Amway is amazing. Amway tuyệt vời không ạ? Amway is real. Amway là thật. At first, in the beginning, I started in my country. Đầu tiên khi mới bắt đầu thì tôi đã bắt đầu tại đất nước của tôi. I was a kid. Tôi đã là một cái đứa con nít. You see something amazing about Amway? Các
Các bạn thấy điều gì tuyệt vời về Amway không ạ? And this is your future. Và đó là tương lai của các bạn. Focus building strong business in Vietnam. Hãy tập trung xây dựng một công việc kinh doanh lớn tại Việt Nam. And after you finish Vietnam, Và sau khi các bạn đã kết thúc tại Việt Nam rồi, you can have the whole world. các bạn sẽ có toàn thế giới này. You know what? Australia has a lot of Vietnamese. Các bạn biết không, tại Úc thì có rất nhiều người Việt Nam. United States has a lot of Vietnamese. Nước Mỹ có rất nhiều người Việt Nam. Do you want to go to Australia and United States to build largest overseas Vietnamese Amway group? Các bạn có muốn tới Úc và tới Mỹ để có một cái nhóm lớn nhất? How many of you want to do that? Các bạn có muốn, bao nhiêu người trong các bạn muốn ạ? Finish Vietnam in 4 years, then you have the world. Hãy kết thúc một Việt Nam trong 4 năm và bạn sẽ có được cái thế giới này. So, this is 2012. Và đó là 2012. By 2017, Đến 2017, we will take all of you to see the world together. tôi sẽ mang tất cả các bạn đến để xem thế giới như thế nào. And those who are going to be very happy building international business must be emerald and diamond and above. Right? Và những người mà muốn xây dựng công việc kinh doanh quốc tế thì phải từ Emerald và Diamond trở lên, đúng không ạ? So 4 years, finish emerald and diamond, then you can go anywhere. But make sure finish diamond in 4 years. 4 năm các bạn có thể trở thành Emerald và Diamond, nhưng chắc chắn các bạn phải trở thành các bạn phải có 4 năm đó để xây dựng, đúng không ạ? Money will be the last thing you ever think about in Amway. Tiền sẽ là cái thứ cuối cùng các bạn nghĩ về trong Amway. Do you see the future? Các bạn nhìn thấy tương lai chưa? How many of you believe that this is going to happen? Bao nhiêu người đây tin là nó sẽ xảy ra? For those who believe, of course you're going to get it. Đương nhiên nó xảy ra các bạn ạ. But I know sometimes people say, so far away. Nhưng tôi biết đôi khi người ta nói rằng nó xa quá. You know why I tell you all this? Các bạn có biết là tại sao tôi nói những cái này không ạ? Because when I signed up in Amway, I decided to build a global Amway business. Bởi vì khi tôi bắt đầu xin xã và cùng Amway, tôi nói rằng tôi muốn một công việc kinh doanh quốc tế. But I cannot build any global business if I don't know how to do Amway in Thailand, right? Nhưng tôi không thể xây dựng kinh doanh quốc tế nếu tôi không biết xây dựng tại Thái Lan, đúng không ạ? So I had to learn how to sponsor a lot. I learned how to listen to no's. Nên tôi phải học rất nhiều, tôi biết học như thế nào là sponsor. So that one day we build enough business that we can go global. Nên một ngày khi mà các bạn đã xây dựng đủ rồi, các bạn có thể đi ra quốc tế mà. So this is why I tell you. Và đó là lý do tại sao tôi nói các bạn. Because global business is my motivation to finish homeland business. Bởi vì cái kinh doanh quốc tế là cái giấc mơ của tôi để kết thúc công việc kinh doanh tại nước mẹ của tôi, So if you don't have strong business at home, how can you build strong business outside your country, right? Nếu các bạn không có một công việc kinh doanh vững chắc tại đất nước của mình thì làm sao các bạn có thể đi ra ngoài được, đúng không ạ? When I think of it, it's just excited. Khi tôi nghĩ tới nó, tôi thật là hứng thú. Think of this. Hãy nghĩ Vietnam is your favorite home. Việt Nam là cái đất nước Of của bạn course yêu you thích, like Vietnam, right? cái nơi mà các bạn yêu thích nhất. You want to go outside, one day you will have, you want to come back, right? Các bạn đi ra ngoài mà một ngày các bạn sẽ muốn quay về đây, đúng không ạ? But think carefully. Nhưng hãy nghĩ thật kỹ. If you have the money, Nếu các bạn có tiền, you have the freedom, các bạn có tự do and it's passive income. và thu nhập bị động. You can be anywhere, right? Các bạn có thể ở bất kỳ ở đâu, đúng không ạ? If you say you like Hawaii, you go to Hawaii. Nếu bạn nói bạn thích Hawaii, bạn đến Hawaii. And people say, but Hawaii is so far from Vietnam. What if I miss home? Và nhiều người nói là Hawaii thì xa Việt Nam quá. Nếu mà tôi nhớ nhà thì như thế nào? Buy a first class ticket and come back. Mua cái vé máy bay hạng nhất quay về đây. Eat phở. Ăn phở. Now happy. Và sau đó vui vẻ. Buy first class ticket. Go back to Hawaii. Mua cái vé máy bay hạng nhất trở về Hawaii. You say okay, great. You say, Hawaii is too hot now. I'm getting bored of Hawaii. You say you want to be in Italy. Và nhiều người nói là ở Hawaii bây giờ nóng quá, chán Hawaii rồi, muốn ở Ý. You know, my wife and I have a favorite place in Italy. Các bạn biết là vợ tôi và tôi có một nơi rất là yêu thích ở Ý. There's a town called Portofino. Đó là cái thị trấn gọi là Portofino. Portofino. It's a very small town in the southern Italy. Đó là cái thị trấn rất là tuyệt vời ở vùng Nam, vùng Nam của nước Ý các bạn ạ. Very quiet.
the hotel, all the day they do fishing. Các bạn biết là họ chỉ suốt ngày câu cá thôi. No engineers, Không có no doctors, không có kỹ sư, không có bác sĩ, fishing. toàn là câu cá. Fishing all day long. Ai cũng câu cá cả ngày, So relaxed. rất là thư giãn. That's a good place to go, right? Đó là cái nơi tuyệt vời để đến, đúng không ạ? Buy a first class ticket and go to the south of Italy, stay there 1 month. Mua cái vé máy bay hạng nhất mà tới là ở 1 tháng các bạn. And then you feel like, okay, Italy is good. You want to go to Russia. Và sau đó các bạn thấy là Ý cũng tuyệt vời đó, nhưng mà các bạn muốn đến Nga. But you miss Vietnam. Nhưng các bạn nhớ Việt Nam. Buy a first class ticket and come back and eat phở, then go back to Russia. Mua cái vé máy bay hạng nhất mà ăn phở sau đó quay về. You know, when I talk about this, people say crazy. Các bạn biết là khi tôi nói về vấn đề này thì người ta nói tôi đi khùng. You must have a lot of money to do that. Các bạn cần phải có rất nhiều tiền để làm điều này. I want you to see people in Amway in 3 different stages: bunny, tiger, and dragon. Everybody was once a bunny before when we don't do Amway, right? Thì tôi muốn cho các bạn thấy ba cái cấp bậc của những người làm Amway: thỏ, hổ và rồng. How many of you dragon that you were once in your life in Amway that you act like a bunny before? Maybe 2 days, 2 weeks. Thì trong các bạn ai là rồng mà trước đó đã ai là rồng mà trước đó đã làm như con thỏ? Yeah, bunnies. So next time when you come to Sunday, you can wear the bunny ears. Just kidding. But then now you're a dragon. Nhưng bây giờ các bạn là rồng rồi đúng không ạ? What's your name, sir? My name is Paul. My name is Paul. You see, the sound is like a dragon. Các bạn thấy cái giọng nói y như rồng. So you can feel one thing. And when we want to build a successful group, you need to know who they are. Thì các bạn đã thấy rằng khi mà bạn cần một cái đội nhóm thành công, các bạn cần phải biết họ là ai. Do you know what? Because when you train people, Bởi vì khi các bạn đào tạo người, different people needs different training. những cái người khác nhau cần những cái kiểu training khác nhau. Think of this: if you want to feed a dragon, what do you feed? Khi bạn cho rồng ăn, bạn cho ăn những gì ạ? You give them pigs. Bạn cho họ ăn heo, cái rồng ăn những thịt heo. You give them deer. Bà cho ăn những con tuần lộc. Right? Dragon eats another animal, right? Yeah. Like that. Thì rồng ăn thịt những con khác đúng không? And tigers, when you feed tiger, what do you give? Và khi mà bạn cho hổ ăn, bạn cho gì ạ? You give deer, you give chicken, right? Bạn sẽ cho ăn con nai hoặc là cho ăn gà đúng không? When you feed the bunny, what do you give? Khi mà bạn cho thỏ ăn thì bạn ăn gì? Carrots. Thì bạn sẽ cho ăn cà rốt đúng không? If I don't understand this, Nếu mà bạn không hiểu điều này, when I try to build business with people, everybody look the same. thì khi mà các bạn bắt đầu xây dựng công việc kinh doanh thì bạn thấy ai cũng như nhau. For example, the lady here is a bunny. Thì ví dụ như là cái người phụ nữ ở đây là thỏ You are a tiger. và bạn kế bên là rồng, là thổ, And the lady over here is a dragon. và cái người kế bên nữa là rồng. And I am the upline. I don't know who are they. I cannot say it's bunny or dragon because I don't understand the concept of leadership. Thì tôi không biết được ai là rồng ai là hổ, bởi vì tôi không hiểu được cái khái niệm về lãnh đạo như thế nào. Then Và sau đó I look at the bunny tôi nhìn vào thỏ and I am a dragon. và tôi là rồng. I said, bunny, Tôi nói thỏ, she's new. cô ấy là người mới, Think very new. hãy nghĩ đi, cô ấy rất mới. And then she asked, okay, after I sign up, what do I have to do? Thì cô ấy bảo là ôi sau khi tôi sign up thì tôi làm gì ấy? And I'm a dragon. I said, Và tôi là rồng, tôi nói let's sponsor 100 people with me. bây giờ bảo trợ 100 người với tôi đi. What the bunny will feel? Thì lúc này thỏ sẽ cảm thấy thế nào ạ? 1,000? 1.000 người đó. Just the same thing. When I said, bunny, you want food, right? So I'm feeding, not carrots, I'm feeding another rabbit. Thì lúc này các bạn cho thỏ ăn không ăn cà rốt mà cho con thỏ này ăn một con thỏ khác vậy á. But if I want to give the tiger the food, I can just give another deer or dog, right? Tiger can eat dog. Right? But if you give dog to a bunny, what happens? Thì bây giờ bạn
bunny changed her mindset to become a tiger, Nhưng một khi thỏ thay đổi cái ý nghĩ của mình trở thành con cọp, then you can give tigers food to the new bunny turned tiger. thì lúc này bạn có thể cho cái con thỏ mà khi trở thành cọp ăn những cái thức ăn mới, đúng không ạ? You see something? Bạn thấy gì chưa? This is not just about Amway. It's just about the truth of people management. Thì ở đây không phải là về Amway mà về cái sự quản lý những con người thực tế. So now, the reason I want to meet you because I want to know who are the dragon that you lead forever and a day in Vietnam. Lý do tôi gặp các bạn ngày hôm nay là bởi vì tôi muốn biết ai là rồng sẽ lãnh đạo cái nhóm Forever and a Day Việt Nam. Because this is going to be a history. Bởi vì đây sẽ trở thành lịch sử. And it's going to be a big business. Và đây là một công việc kinh doanh lớn. Beginning next month, this is December. Tháng tới, tháng 12, We will transform into full stream system where we run everything on our own. chúng ta sẽ trở thành một hệ thống mà chúng ta sẽ tự vận hành tất cả mọi thứ. And of course, we will still be working with the local leaders. Và đương nhiên chúng ta phải vẫn làm việc với những người lãnh đạo địa phương. But 95% of whatever you do in your meeting, OPP, BTC, leadership is going to be run by your own team. Thì lúc này tất cả 95% những buổi hội thảo của các bạn sẽ tự vận hành cùng với nhau. Forever and a day is not me. Forever đây không phải là tôi. Forever and a day is not Thai people. Forever đây không phải là những người bạn Thái. Forever and a day is a concept of building a successful, long-lasting business. Forever đây là cái hệ thống mà giúp cho các bạn có một công việc kinh doanh dài hạn. So we will give you this Christmas present. Thì lúc này tôi sẽ cho bạn một cái món quà Noel này. So you will know how to do every business without headaches. Thì lúc này bạn sẽ biết cách làm thế nào để có một công việc kinh doanh mà không bị đau đầu. We spent years and spent a lot of money traveling around the world to understand what Amway works. Tôi đã tốn khá là nhiều tiền và thời gian để đi vòng quanh thế giới để biết Amway hoạt động như thế nào. And most importantly, Và hầu hết điều quan trọng nhất, how Amway works with Gen Y people. Amway hoạt động về Gen Y như thế nào? Do I look like Gen Y? Nhìn tôi giống Gen Y không ạ? Do I still look like you guys? Nhìn tôi có giống như các bạn không ạ? You call me brother, not uncle, right? Bạn gọi tôi là anh chứ không phải là chú, đúng không Come ạ? on, guys, I'm only like brother to you. Tôi cũng giống như anh em thôi mà. Do you know my age, right? Bạn biết tuổi của tôi không ạ? I think I'm younger than you, Tôi nghĩ tôi vậy các bạn. but it looks like I'm younger than you. Hey, I like your tattoo, man. It's cool. Oh my gosh. You do that for me? I'm 30. Tôi 30 tuổi rồi các bạn. I built business when I was 21 years old, just like you. Tôi làm công việc này khi tôi 21 tuổi cũng như các bạn ở đây. So you need some expertise. Thì các bạn cần một cái người chuyên nghiệp. Gen Y have many good things, Gen Y có rất là nhiều cái điều tốt đẹp, but Gen Y also have many challenges, nhưng Gen Y cũng có rất nhiều những cái thử thách, right? đúng không ạ? You know what are the good things about Gen Y? Các bạn biết Gen Y có điều gì tốt đẹp không ạ? Energetic. Đó chính là năng lượng. Say that together. Hãy nói nó lại cùng với nhau các bạn ạ. Energetic. Energy. And that's in our blood. Và nó trong máu của chúng ta. We still have dreams. Và chúng ta có ước mơ. You know when you say dream. Khi các bạn nói ước mơ, các bạn nói ước mơ. Dream. Các bạn nói ước mơ. No power. Không có năng lượng gì cả. You say dream. Các bạn nói ước mơ. And then you do this. You put your hand like this. Và các bạn bỏ tay mình như thế này. And look at the 5 fingers. Và nhìn 5 ngón tay của mình. And do like this. Và làm như thế này. And say, Và nói ước mơ. feels better? Cái đấy tốt không ạ? Okay, do it in English. Dreams. Look at the fingers. Và nhìn nó ngón tay của mình. It sounds very crazy, huh? Nhìn nó giống là điên khùng mà. You guys are so funny. But you have energy. You have dreams. Nhưng các bạn có ước mơ và các bạn có năng lượng. And you're willing to work hard as long as you get what you want. Và các bạn sẵn sàng làm việc để có tất cả những
Ask your parents. Hỏi cha mẹ mình. They are the people who work hard for money. Họ là những người làm việc rất chăm chỉ vì tiền. But our generation, Nhưng thế hệ của chúng ta, we are not only working hard for money. chúng ta không chỉ làm việc That chỉ vì means tiền. money is only one of them. Tiền chỉ là một trong số đó. But we also want something else. Nhưng chúng ta còn muốn thứ gì đó khác. We work hard for freedom and lifestyle. Chúng ta làm việc chăm chỉ bởi vì tự do. Right? Đúng không ạ? That is the difference between Gen Y and the rest of the generations. Understand that? Đó là lý do tại sao Gen Y lại khác biệt với tất cả các hệ thống khác như các bạn ạ. So you see, that's a good thing about Gen Y, right? Đó là điều tốt đẹp về Gen Y, đúng không ạ? Energy, dreams, Năng lượng, ước mơ, freedom, lifestyle, stuff like this, right? tự do và phong cách sống, đúng không ạ? And the great thing about Gen Y is technology. Và một điều nữa về Gen Y chúng ta có công nghệ, Right? đúng không ạ? Another thing about Gen Y is global mindset. Và một điều nữa đó là một cái tầm nhìn quốc tế. Do you know what global mindset means? Các bạn biết tầm nhìn quốc tế cái gì không ạ? When Gen Y do something, they want to make it big worldwide. Thì khi mà cái Gen Y muốn làm cái gì đó, họ muốn nó phát triển ra toàn bộ thế giới, Right? đúng không ạ? This is in all the Gen Y blood around the world. Đó là trong máu của tất cả các bạn vòng quanh thế giới. So that's a good thing about Gen Y. Đó là cái điều rất tốt đẹp về Gen Y, đúng không ạ? And Gen Y are fun-loving people. Và Gen Y là những cái người rất là yêu thích sự vui vẻ. We don't want to be boring, right? Chúng ta không muốn nhàm chán, đúng không ạ? And this is why this is a good thing about us. Đó là những cái gì tốt đẹp về chúng ta, đúng không ạ? What's about the bad thing about Gen Y? Nhưng còn cái điều gì xấu về chúng ta? Seems like you know, huh? Các bạn biết rồi, đúng không ạ? Experience stuff, I don't think that's the point. But I think one thing about Gen Y, experience is one thing. But the first thing about Gen Y is they has been raised to relax. Thì các bạn biết không, kinh nghiệm không phải là cái yếu điểm của Gen Y, mà họ đã được sinh ra trong cái sự gọi là quá là nhàn nhã, Right? đúng không ạ? You have been spoiled. Các bạn đã bị làm hư, Right? đúng không ạ? Right? Đúng rồi. Think about your parents when your parents when the parents were the same age with you right now. Hãy nghĩ cha mẹ mình khi bằng tuổi các bạn, They don't even have motorbike. họ thậm chí không có xe máy, Right? đúng không ạ? So we are spoiled. Thì các bạn thấy là các bạn đã bị làm hư So rồi. when you see Gen Y, you have to sponsor and have 10 sign up or 20 sign up to find 2 drivers. Thì đó là lý do tại sao các bạn phải có, khi mà các bạn bảo trợ thì các bạn bảo trợ 10, 20 người để chỉ có 2 người xe ấp. But if all the Gen Y are hardworking and not relaxed and not spoiled, 20 people, you still find 18 dragons. Thì nếu Gen Y là một cái thế hệ mà tất cả các bạn đều không bị làm hư thì các bạn sẽ ấp 20 người, trong đó 18 người là đồng rồi, Right? đúng không ạ? So the thing is, Thì cái vấn đề này, Gen Y also have love problem. Gen Y cũng có vấn đề về tình yêu, Girlfriend, bạn gái, boyfriend, bạn trai, second girlfriend, bạn gái thứ hai, second boyfriend. bạn gái thứ ba, Right? đúng không ạ? And that is a distraction, right? Và đó là những cái vấn đề làm sao nhãn, đúng không các bạn? So the first thing about Gen Y is they have a lot of distractions. Thì cái vấn đề tiếp theo của Gen Y là họ bị rất là nhiều sao nhãn. One day I focused in Amway. Thì một ngày rất là tập trung vào Amway. Then you met a very lovely girl Thì bạn gặp một người rất là dễ thương and you forgot about the dream. và quên mất ước mơ của mình. Dream is okay. Ước mơ thì không sao, Amway is alright. Amway cũng không sao. I just want to go out to the movie with her. Tôi chỉ muốn đi xem phim với cô ấy, Right? đúng không ạ? You know, it's not about Amway. Nó không phải vấn đề của Amway. It's just about doing things. You know, there's nothing wrong. You do Amway, you become proud ambassador, and you can also have a wife, right? Thì các bạn thấy là nếu mà bạn trở thành brand ambassador trong Amway thì các bạn vẫn có vợ được, đúng không ạ? But this thing take a lot of time, right, for young people. Nhưng cái này tốn khá nhiều thời gian dành cho Gen Y, đúng không ạ? I tell you one thing, ladies and gentlemen. Tôi nói với bạn một điều, I am a guy. tôi là một người đàn ông. I tell you guys, raise your hand, guys.
Ở đây ai là con trai giơ tay lên nào. Okay. Okay, guys. One thing about you guys. Listen to this. Một điều nữa các bạn. The more, okay, older people, please confirm with me, okay? The more you get old, you will see the more beautiful women in your life. Thì những người lớn tuổi có thể nói tôi một điều không? Các bạn càng lớn tuổi các bạn sẽ gặp nhiều cô gái đẹp hơn trong cuộc sống, đúng không ạ? Let me talk to my older brother. Để tôi nói chuyện với người anh trai của tôi. Is it true? Đúng không? Have you ever seen the most beautiful woman in your life? No, you're wrong. You never seen. Bạn nói giờ thấy người phụ nữ đẹp nhất trong cuộc đời mình chưa? You're still only 19. How do you know? Nếu 19 tuổi là sao biết được ạ? So, don't rush. Don't rush. Thì đừng có vội vàng các bạn ạ. Ladies, Các bạn gái, have you ever seen the most handsome, the warmest, lovely gentleman in your life? các bạn đã bao giờ thấy cái người đàn ông ấm áp, đẹp trai và tốt bụng nhất trong cuộc đời của bạn chưa? You are wrong. Các bạn sai rồi. Because you not get die, you never see them. Bởi vì các bạn chưa chết mà cho nên bạn chưa gặp được đâu. When you get older, you will see more and more options in life. Khi các bạn lớn tuổi hơn, các bạn sẽ gặp nhiều cái lựa chọn hơn trong cuộc sống của mình. Right? Đúng không ạ? So, the most important thing I tell you, this is my philosophy of life. Thì đây là cái vấn đề mà tôi muốn nói các bạn. As you all know, I have a lot of girlfriends. Thì các bạn phải biết là tôi có khá là nhiều bạn gái. I think you know Nushi, right? Và các bạn biết Nushi đúng không ạ? Nushi is my 44th girlfriend. Nushi là người bạn gái thứ 44 của tôi. You don't believe? Không tin hả? Ask her when you meet her. Hỏi cô ấy khi mà các bạn gặp I don't đi. think 44th, I think should be 74. Tôi nói là 44 chắc là 74 quá. Just kidding. Đùa thôi các bạn. It's true. Sự thật đó. I tell you this. Tôi nói các bạn một điều. When I was in college, Khi tôi còn trong trường đại học, I had a girlfriend. tôi có một người bạn gái. And my girlfriend, we went to... Và một cái món quà sinh nhật rơi từ cái máy bay được hang xuống sao? I don't know. Tôi không biết. But I know that if I want to have a girlfriend, Nhưng tôi biết nếu tôi muốn có một người bạn gái, that girlfriend must be my wife. người bạn gái đó phải là vợ tôi. And she must be the most happiest wife and girlfriend in the world. Và cô ấy phải là người vợ và người bạn gái hạnh phúc nhất trên thế giới này. So I decided not to have any girlfriend. Nên tôi quyết định là không có người bạn gái nào. No focus on girlfriends. Không quan tâm về đến cái người bạn gái nữa. For many years. Trong rất là nhiều năm. And made one big decision. Và làm một cái điều là một cái lựa chọn rất là lớn. Succeed before girls. Thành công trước có người bạn gái. You know what I mean? Các bạn hiểu ý tôi không ạ? Guys, you agree with me? Các người bạn gái phải đồng ý với tôi không ạ? Girlfriends are expensive, right? Hey, later on I'm gonna talk about boyfriend, okay? You help me, okay, with boys, okay? But you see that, right? So I say, if you want to become crown ambassador, Các bạn nghĩ là nếu bạn muốn trở thành Grand Ambassador, first you have to be diamond. đầu tiên các bạn phải là Diamond. And for young people like you guys, you have to come in, be diamond without getting married. Và những người bạn trẻ ở đây phải có một cái cam kết là các bạn phải trở thành Diamond trước khi các bạn cưới. Then when you're diamond, you can marry any girl. Và các bạn có thể trở thành Diamond và cưới bất kỳ người nào, đúng không ạ? And you can give your wife everything she's supposed to get in life, a good life. Và các bạn có cho người vợ của mình có tất cả những cái gì mà cô ấy xứng đáng được có không ạ? Agree? Đồng ý không ạ? And then you and your wife work together in Amway, become triple diamond crown ambassador. Và sau đó bạn và vợ của bạn có thể làm việc cùng với nhau trong Amway và trở thành cái gì đó Grand Ambassador, Triple Diamond. Don't just let girlfriend stay at home, okay, and watch movie. Đừng chỉ để vợ của mình ở nhà mà xem phim. Girlfriend will do Amway with you and build together with you. Người bạn gái, người vợ của mình sẽ phải làm công việc Amway cùng với các bạn, đúng không ạ? But if you keep searching for girlfriend, even you not get platinum, Nhưng nếu các bạn cứ tìm bạn trai bạn gái khi mà các bạn chưa là platinum nữa, you will never get married. các bạn sẽ không bao giờ cưới được. Make yourself ready before a commitment. Các bạn hãy sẵn sàng trước một cái cam kết. Agree with that, guys? Các bạn đồng ý không ạ? Ladies, Và những người bạn gái, I have a lot of ladies friends.
Tôi có rất là nhiều người bạn là phụ nữ. There are two kind of ladies. Thì có hai loại phụ nữ. Always in every country. Ở bất kỳ quốc gia nào. It's called Hello Kitty lady. Cái người kia gọi là Hello Kitty. Hello Kitty is a lady who don't do nothing much. Thì Hello Kitty là những cái người mà không có làm gì nhiều hết. Everyday beautiful. Ngày nào cũng đẹp. No career. Không có một nghề nghiệp. Waiting for a nice rich man. Chờ một cái người đàn ông đẹp trai. Right? There's some people like that, right? Đúng không ạ? But ladies in Amway are not like that. Nhưng những người phụ nữ Amway không phải vậy. Ladies, think about this. When you think that your husband can take care of you in the future, if you don't have a husband, then you think, okay, my man will take care of me. Are you sure? Not anymore. Thì các bạn chắc là những cái người đàn ông của mình có thể chăm sóc mình không ạ? Không chắc đâu nha. Woman, if you are my daughter, if you are my sister. Thì những người bạn gái là nếu bạn là là con gái của tôi hoặc là chị em của tôi. What I will tell you is this. Tôi sẽ nói với bạn. You need to have your own value. Bạn cần phải có cái giá trị của mình. You know what I mean, right? Các bạn hiểu ý tôi không ạ? You need your own value. Bạn cần có cái giá trị của riêng mình. Don't let your man give you value. Đừng để cái người đàn ông của mình cho bạn cái giá trị của mình. Woman, you have a choice. Những người phụ nữ ở đây, bạn có một cái lựa chọn. But many women wait to be chosen. Nhưng rất là nhiều người chờ được chọn, right? Đúng không ạ? But women can choose, right? Nhưng người phụ nữ có thể chọn được, đúng không ạ? Right? Đúng không ạ? This is 21st century. Đây là thế kỷ 21 rồi, đúng không ạ? She seems very angry about this. So, woman, I tell you, Những người phụ nữ tôi nói với bạn. in Thailand there's one EDC. There's one EDC. Thì ở Thái Lan có một người EDC Very beautiful. rất là đẹp, Very hot. rất là bốc lửa. And she managed to stay single until EDC. Và cô ấy quyết định là sẽ độc thân cho đến khi nào lên EDC. Many boys come to her. Rất là nhiều người đàn ông tới với cô ấy. She said no. Cô ấy đều nói không. She said, I don't let boys take care of me. I will take care of my boy. Và cô ấy nói là tôi không để bạn trai tôi lo cho tôi, mà tôi sẽ lo cho bạn trai mình. And later on, she found out about a boy. Và sau đó cô ấy gặp một cái người kia. And she got married when she's EDC. Và cô ấy cưới nhưng cô ấy là EDC. And the boy was her, I think the boy was her downline in the business. Và tôi nghĩ là cái người đàn ông đó là cái downline của cô ấy. Suddenly become easy to. Và đương nhiên trở thành EDC luôn. But it's something, this is very beautiful thing. Because husband and wife working together, no matter what happens, they are still husband and wife. Thì điều này rất là tuyệt vời bởi vì cho dù điều gì xảy ra các bạn vẫn là vợ chồng. Ladies, Những người phụ nữ the ability to choose any man that you want. có được một cái quyết định, có thể có cái lựa chọn. It's very good, Thì right? người nào, đúng không ạ? I don't like you, get out! Tôi không thích bạn, đi ra. Now the lady said, get out of my house, or I call police. Từ lúc này bạn nói là trời, đi ra khỏi nhà tôi không, tôi gọi cảnh sát. Don't wait for your boyfriend to become diamond. You become diamond and choose the boy. Thì đừng đợi cái người bạn trai của mình trở thành diamond mà mình trở thành diamond sau đó chọn bạn trai à. Right? Đúng không ạ? Sometimes they work together. Girlfriend, boyfriend work together, right? Shh. Okay. Sometimes girlfriend, boyfriend work together. Thì đôi khi người bạn trai và người bạn gái làm việc cùng với nhau. And different person, like me and my wife, for example. Thì giống như là vợ tôi và tôi vậy các bạn. She good at one thing, I am good at one thing. Cô ấy tốt một thứ, tôi tốt một thứ. I never complain. Tôi không bao giờ phàn nàn. She never complain. Cô ấy cũng không bao giờ phàn nàn. I never force her to do things that she doesn't want. Tôi không bao giờ ép cô ấy làm những thứ cô ấy không muốn. In the beginning, my wife don't want to talk to new people. Thì lúc đầu vợ tôi chẳng bao giờ muốn nói chuyện người mới. In the beginning, she said, new people are scary. Cô ấy nói rằng những người mới thì đáng sợ. I asked my wife, how they are scary? Thì tôi hỏi là, ủa nó đáng sợ cái nào? My wife said, she doesn't like the feeling. Thì cô ấy nói là cô không thích cảm giác You đó. understand, right? When you talk to new people,
people. Sometimes people, I don't like new people. Thì các bạn thấy là nhiều khi các bạn nói là bạn không thích người mới. So I never forced her to say, my wife, okay, so fine, let me do new people. So what do you like? She said she like leaders. Thì cái người vợ của tôi hỏi người vợ tôi là thích cái gì? Of course, everybody like leaders. Cô ấy nói là cô ấy thích những người leader. Đương nhiên là anh thích leader. Leaders so funny, right? Đúng không ạ? Love that way. Những người này We can play together. Leaders can make jokes. thì những người leader rất là yêu ăn quay và có thể chơi đùa cùng với nhau. See, all of us together so funny because why? Because we are leaders. Ở đây ai cũng vui vẻ bởi vì sao? Bởi vì tất cả chúng ta là leader các bạn ạ. But OBP, look at new people. Thì OBP các bạn nhìn những người mới. Right? Đúng không ạ? But leaders. Những người leader. So I say, okay, let me go out and sponsor a lot and find leaders, and then you work with leaders. It's good. Thì sau đó tôi nói là bây giờ tôi đi ra ngoài và bảo trợ nhiều người và sau đó là em làm với lại những người leader, ok không? Girlfriend and boyfriend, husband and wife needs to work together without complaints of each other. Thì những người bạn trai và bạn gái và vợ chồng cần làm việc với nhau mà không có phàn nàn gì với nhau cả. And that is a very good way of building a family business. Thì đó là một cái điều rất là tuyệt vời để xây dựng một công việc kinh doanh gia đình. In the future, we will talk more about this. But since we got to start a group together, you are young ladies and young boys. One thing that cannot happen is sometimes I already have an example. For example, you already have a wife or girlfriend or something? Do you? Thì anh Phong đã có bạn trai bạn gái. Your girlfriend or wife? Girlfriend who? Ah, the money. Okay. Oh, that's the girlfriend, right? What's your name? V. So V is a girlfriend of Pham. For example, one day Pham said, "Wow, that lady is so cute." Thì một ngày anh Phong nói là cái người kia dễ thương And lắm. also another line, some leaders in Amway also. Và cũng là một người leader trong ăn quay luôn. And he started going out with another lady. But V is still in Amway business and still girlfriend, boyfriend. Nhưng mà Vi vẫn là một cái người trong công việc ăn quay và vẫn là bạn trai bạn gái của những người này. This is unacceptable. Điều này không thể chấp nhận được. Right? Đúng không ạ? Not in Amway. Không phải trong ăn quay. Around the world also not acceptable. Mà vòng quanh thế giới này cũng không thể chấp nhận được. It's about respect to your girl. Cái vấn đề này là về vấn đề tôn trọng cái người phụ nữ của mình. Same thing, V. Cũng giống như là Vi ở đây. What did V say? Wow, that guy is so great. Thì Vi nói là trời ơi, cái anh đó dễ thương quá. And then me acting like a little flirting. Và Vi cũng giống như tán tỉnh anh này một Just tí. kidding, okay? Đùa tí như vậy. And then he said, "Ah, this is my number." Và nói là đây là thư thoại của mình. Hey, what's up? My number is 006666. Okay. Then sometimes people say, okay, hey, I have some problem about sponsoring a home meeting. Can I ask for consultation? Và nhiều khi mà người ta nói là tôi có vấn đề về bảo trợ này, hỏi tí được It's không? always happened that way. Nó luôn luôn xảy ra cách đó các bạn ạ. Then the sideline say, how come you don't ask your upline? Thì cái người tại sideline này hỏi là tại sao không hỏi upline mình? Oh, my upline sometimes so busy, but I think you are great. I admire you. Thì nói là upline tôi bận với tôi nhưng mà tôi thấy là bạn rất là hay và tôi nể bạn nhiều lắm. Bullshit! Bố mộng. Right? Bố mộng đúng không ạ? If you or anyone start to see signs like this, as a group, we have to protect each other, right? Thì nếu mà tất cả các bạn ở đây thấy những cái dấu hiệu như vậy, chúng ta là một nhóm, chúng ta phải bảo vệ lẫn nhau đúng không ạ? This is very important. Điều này rất quan trọng. You know, when successful Amway business, when they collapse, Các bạn biết một cái công việc kinh doanh ăn quay nó thành công mà nó đổ khi nào không ạ? people say Amway lasts forever. Nhiều người nói là ăn quay nó tồn tại mãi mãi. It's true, Amway lasts forever. Đúng là ăn quay tồn tại mãi mãi. But some groups are already successful, but not gonna last forever. Nhưng nhiều nhóm đã thành công rồi nhưng sẽ không tồn tại mãi mãi. There are many reasons, but the first two things I want to share with you today. Nó có rất là nhiều lý do nhưng hai thứ mà tôi muốn nói các bạn ngày hôm nay. Number one reason is Số 1 là love affairs. vấn đề tình cảm. Boyfriend, girlfriend, cheating each other, things like this. Những cái vấn đề mà ngoại tình. This is not about Amway, it's about people living together. Things like this happen in office, in workplace, in government, in anywhere. Nó không chỉ về ăn quay cũng thôi mà nó có xảy ra ở bất kỳ nơi nào con người sinh sống. Second thing, you know what? Cái điều thứ hai các bạn biết là gì không ạ? Money. Tiền. Borrowing money. Mượn tiền. What's your name, sir? Pham.
whatever. So this guy said, okay, Bobby, I want to help you. So he gave me $20. Thì tôi mượn anh Phong $20 và cái người này muốn giúp tôi nên cho tôi $20 đó. I'm his downline. Và tôi là downline của người này. Right? And then upline, give downline $20 borrow. Và cái người upline cho downline mượn $20. Next week, Tuần tới, call Bobby. tuần tới bạn Phong gọi Bobby. He want to call to tell me about BTC meeting. Just come to the meeting. Muốn gọi là tới buổi BTC đi. But Bobby pick up the call. Nhưng mà khi mà tôi bốc điện thoại lên, He want his money back. Phong muốn đòi lại tiền nè. Don't answer the phone. Thôi không nghe điện thoại đâu. Then upline, downline, no more. Và lúc đó không còn upline downline gì nữa. I signed up $10. Tôi sẽ up $10. But I picked up maybe $20. Nhưng mà tôi bỏ $20. Very profitable. Rất là có lời. Don't borrow and lend money. Đừng có cho mượn hoặc là mượn tiền. Those who borrow are very sin. Những cái người mà đi mượn tiền rất là có lỗi. Because when I borrow fund, Bởi vì khi mà tôi mượn tiền Phong, you put fund on the spot. đã bỏ Phong vào cái vị trí khó xử. Fund also want to help me, Phong đương nhiên muốn giúp tôi, but not sure is it the right thing to do. nhưng không chắc nó được vì điều đúng. Then you put a person in a very inconvenient spot. Bạn đã bỏ một cái người nào đó vị trí không có tốt chút nào. Can you give me $20? Cho tôi mượn $20. You say, okay, when everybody borrow you money, you say, forever and their rules. Thì nếu một ai đó mà mượn tiền bạn, bạn hãy nói là luật của forever ở đây. Then everybody understand, okay, it's not about you don't want to give money. Thì lúc này mọi người sẽ hiểu là không phải là bạn không muốn cho mượn tiền. And then I say, Vin, Bạn kêu ta nói Vin, I like you. ta thích Vin, I want your number. tôi muốn có số điện thoại của Vin. You say, Bạn sẽ nói forever and their rules. luật forever ở đây. And I say, okay. Rồi tôi nói là But some things like this happen because sometimes not only the guy, the girls pay with the guys. Nhưng cái vấn đề này không phải là chỉ xảy ra với những người đàn ông, bởi vì đôi khi những người phụ nữ cũng như vậy. So ladies, Cho nên những người bạn gái write down this. ghi lại những điều này, I give you one thing. ghi lại những điều này, Jot down. ghi lại. This is going to be your Christmas present. Đây sẽ là cái món quà Giáng sinh của các bạn. Don't look for a better man. Đừng tìm kiếm người đàn ông tốt hơn, Look for the man who makes you better. tìm kiếm người đàn ông làm bạn tốt hơn. You like it? Các bạn thích không ạ? Repeat after me. Hãy lặp lại sau tôi. In English, don't look for a better man. Don't look for a better man. Okay. You have to say, I will never look for a better man. I will never look for a better man. I will look for a man who make me better. You good? Yeah. Feel good? Feel good? That is the philosophy of ladies. Đó là cái định lý của những người phụ nữ. Guys, Những người đàn ông have one present for you. có một cái món quà cho các bạn. Jot it down. Ghi lại. Let me think in English first. We will finish in 10 minutes. Then you can go have dinner. Then we come back for leadership at 7 p.m. Chúng ta sẽ kết thúc 10 phút nữa. But let me tell you the guys, because the quotation is in Thai. I want to make it English for you. Right. Yeah, you had to jot down, okay? So, the ability. Jot down. The Cái ability khả năng to stay focused để tập trung and stop doing things that you want to do và ngừng những cái việc mà bạn muốn làm will give you everything in return. sẽ cho bạn tất cả những gì bạn muốn. Do you understand this? Các bạn hiểu câu này không? The ability for you to stay focused, right? I don't know.
Daisy, you have to help me make it into nice Vietnamese word. Cái khả năng mà làm cho các bạn ngừng làm những cái đàn ông các bạn, cái khả năng mà làm các bạn có tập trung ngừng những cái việc mà các bạn muốn làm sẽ cho các bạn tất cả những gì các bạn muốn. Okay, for example, Tuệ is on the way to Diamond. Giống như là cái vấn đề là Tuệ đang trên con đường đi tới đây. Yeah, he's going to be Diamond, right? Then, along the way, there's something distracting. Nhưng mà trên con đường anh ấy đi có cái gì đó làm cho anh ấy bị sao nhãng. I am a lady from somewhere. Nó là người phụ nữ từ nơi đó tới. Say, Tuệ, you don't have to worry much about Emily. Đừng có lo lắng gì về em quay nữa. You have me. Có em rồi mà. Don't worry about the upline. Đừng có lo offline của mình. Don't worry about the downline. Đừng có lo downline của mình. Don't worry, Amway won't go anywhere. Em quay đâu có đi đâu đâu. Amway still in Điện Biên Phủ. Em quay vẫn có Điện Biên Phủ mà. 2 years later, still Điện Biên Phủ. 2 năm sau vẫn có Điện Biên Phủ. But you and I can have a good time together. Nhưng mà anh và em sẽ có thời gian cùng với nhau. Then he also wants to follow the girl. Và anh ấy cũng muốn theo người phụ nữ này. Right? But if he focus back on track to Diamond, Nhưng nếu anh ấy còn quay về con đường đi tới Diamond của mình, when you get to Diamond, you're gonna get everything, not just the girl. thì khi anh ấy trở thành Diamond, anh ấy có tất cả mọi thứ, không chỉ là cô gái đó. Do you understand the concept? Các bạn hiểu không ạ? The biggest return is when you succeed, not on the road. The important is the destination, not along the journey. Cái món quà tuyệt vời nhất là nằm cuối con đường đi, chứ không phải là trên con đường các bạn tiến tới đó đâu các bạn ạ. Don't have short-term relationship with anyone, for guys. Đừng có những cái mối quan hệ ngày qua ngày với một ai đó. You see something for the past 1 hour, we're not talking about Amway at all. Thì các bạn thấy là nửa tiếng vừa rồi chúng ta không hề nói gì về Amway. What are we talking about? Chúng ta nói về gì ạ? What are we talking about? We are talking about how we can build Amway to last forever. Chúng ta đang nói về cách nào làm cho công việc Amway này có thể tồn tại mãi mãi. How many of you love the concept? Ở đây ai thích những cái khái niệm đó? You think it's good? Bạn nghĩ nó tốt không ạ? If your boyfriend in Amway and also have this concept, you think good for you? Các bạn nghĩ là bạn trai của mình cũng có khái niệm này, bạn nghĩ là tốt không ạ? If your girlfriend in Amway and have this concept, good for you? Everybody love Amway and love the way we do it in forever and a day because you have to love each other. Tất cả mọi người đều yêu Amway và yêu cái khái niệm của Forever đây bởi vì chúng ta phải yêu lẫn nhau. So the first thing I want to talk about for this leadership, not leadership, the Dragon meeting. Thì cái điều đầu tiên mà tôi nói các bạn trong cái buổi gặp đồng ngày hôm nay, The success of Forever and a Day Vietnam cái thành công của Forever Day Việt Nam is not in me. không phải ở tôi, It's not in the Thai leaders. không ở những người Thái. We are consultants to you. We are consultant advisors to you. Chúng tôi là những người hỗ trợ các bạn. What is the name of the owner of your business? You. Cái người chủ của cái công việc kinh doanh của bạn là ai? Bạn. When Amway wire the money to your account, your money. Khi mà anh quay chuyển tiền về tài khoản của bạn, tiền của bạn đúng không ạ? The bank account is your name or your upline's name. Cái tài khoản của bạn là tiền của bạn hay là upline bạn ạ? See, so December 22nd. Nên các bạn nói ngày 22 tháng 12 you will have the first OMG. các bạn sẽ có buổi OMG đầu tiên. Okay. If some of you still don't know what OMG is, Nếu các bạn vẫn chưa biết là OMG là gì, OMG is the powerful meeting of all times. OMG là một cái gì đó thật là năng lượng, thật là tuyệt vời của mọi thời đại. You will have OPP, OPP, OPP. And normally followed by BTC, right? Thường các bạn sẽ có OMP và sau đó là tiếp theo là BTC đúng không ạ? BTC is only part of OMG. BTC chỉ là một phần của OMG thôi. But every time you come to BTC, leaders listen to the same thing, right? Nhưng mỗi lần các bạn đến BTC thì những người leader luôn lắng nghe cái điều giống với nhau đúng không ạ? OMG will have weekly. Every week we have OMG. OMG mỗi tuần đều có. It's going to be on Saturday afternoon of every week. Sẽ vào ngày thứ bảy, buổi trưa thứ bảy hàng tuần. And that's where everybody come to give the power to the meeting. Đó là nơi tất cả mọi người đến để truyền năng lượng vào cái buổi
buổi hội thảo. The meeting will have 4 sessions. Cái meeting sẽ có 4 phần. What 4 sessions? Each session 40 minutes. Mỗi phần 40 phút. And runs on products training, very high quality product training. Thì đầu tiên sẽ là về sản phẩm, những sản phẩm chất lượng cao. Second session is going to be live interview of new success leaders. Phần thứ hai là dành cho những người thầy leader đã thành công. Third session is going to be special training on skill improvement. Phần thứ ba là dành cho những kỹ năng đặc biệt. And the last part is going to be the rally, success rally for new moving ups. Và phần cuối cùng là phần dành cho tự thưởng dành cho những người đã thành công. We will do this every week. Chúng ta sẽ làm nó mỗi tuần. And you guys at Dragon are the owner of the new OMG. Và những người mới ở đây, những Dragon ở đây là những người sở hữu của buổi OMG đó. And this will give you a multi-billion and trillion dollar business in Vietnam. Và công việc này sẽ cái hội thảo này sẽ cho các bạn cái công việc kinh doanh hàng triệu hàng tỷ đồng. So looking forward to work together. Looking forward to work together. Nên tôi rất mong muốn được làm việc cùng với các bạn. When you build your business outside the center, Khi các bạn xây dựng công việc kinh doanh ở ngoài cái hệ thống, follow the line of sponsorship. theo cái dây bảo trợ của mình. But when you build the business in the center, Nhưng khi các bạn xây dựng công việc kinh doanh ở hệ thống, there's no line sponsorship. thì nó không có những cái dây bảo trợ. Everybody working hand in hand. Tất cả mọi người nắm tay cùng làm việc với nhau. And everybody bring new people become excited. Thì khi mọi người mang người mới tới, tất cả mọi người đều rất là hứng thú. Ask yourself, if new people come and listen to Amway and see the quality of the leaders and the caring and the loving and the beauty and the nice people in the business. Hãy thử hỏi các bạn là khi các bạn dẫn người mới tới và nhìn thấy được những cái sản phẩm chất lượng cao và rất là tuyệt vời, hệ thống rất là vui vẻ. And everybody very positive. Và tất cả mọi người đều rất là tích cực. No negative, no gossip, no burning money, no love issues. Không có vấn đề tình cảm, không có vấn đề mượn tiền, không có vấn đề cờ bạc, không có vấn đề chơi game. What's gonna happen? Chuyện gì sẽ xảy ra? Because no center in Vietnam like this. Bởi vì không có hệ thống nào ở Việt Nam giống như vậy. We're gonna build it together. Chúng ta sẽ xây dựng nó cùng nhau. Do you want your downline to grow up in this kind of atmosphere? Các bạn có muốn những người downline